안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 네, 오랜만에 뵙겠습니다. Lâu rồi mới được gặp lại mọi người ạ. 어제 밤에 비가 많이 내리더라고요. Đêm qua thì mưa lớn hẳn. 제가 12시쯤 들어갔는데 딱 집에 들어가자마자 비가 엄청 내렸습니다. Hôm qua tầm 12 giờ đêm thì khi mà thầy về nhà thì lúc đấy là vừa về đến nhà thì mưa ào ạt rơi xuống ạ. 근데 아침에도 비가 내린 것 같아요. Nhưng mà sáng ra thì cũng vẫn có mưa hay sao ạ? 태풍이 왔나? Hình như là có bão à? 하여튼 비가 와서 시원해서 좋은데 Nói chung là có mưa nên là mát ạ. 근데 좀 오토바이 타고 교회에 오시는 건 좀 어려우실 것 같아요. Tuy nhiên thì anh chị em mà đến hội thánh bằng xe máy thì gặp trời mưa thì sẽ bất tiện ạ. 하여튼 때마다 주님께서 이렇게 해도 주시고 비도 주시고 다 하나님의 은혜인 것 같습니다. Nói chung là mỗi thời điểm Đức Chúa Trời ban cho chúng ta mặt trời, lúc thì Ngài ban cho mưa và mọi thứ thì đều là ân điển ạ. 잠깐 같이 기도하시죠. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 우리를 사랑하시는 아버지 하나님 너무나 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Trời là Cha yêu thương của chúng con. 우리에게 늘 때마다 필요한 것을 주시고 Chúa là đấng ban cho chúng con điều cần thiết mỗi lúc. 우리에게 생명과 건강과 모든 삶에 필요한 것들 채워 주셔서 감사드립니다. Và Ngài ban cho chúng con những cái như sức khỏe và những điều lấp đầy cho chúng con và chúng con cảm tạ ơn Chúa. 주님 삶 속에서 주님의 사랑과 은혜를 늘 발견하고 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con luôn tìm thấy được ân điển và tình yêu thương của Chúa trong chính đời sống của chúng con. 부족한 게 많은 저희들이 늘 주님을 의지해서 살아가고 있습니다. Chúng con là những người yếu đuối và thiếu sót và đang luôn dựa dẫm vào Chúa để sống. 주님 저희의 부족한 것 깨닫게 해주시고 Xin Chúa cho chúng con nhận biết sự thiếu sót của 또 mình 주님 안에서 배우고 성장될 수 있도록 도와주시옵소서. và để cho chúng con có thể học ở trong Chúa và có thể trưởng thành hơn. 또 우리에게 전도할 마음을 허락해 주시고 Xin Chúa cũng ban cho chúng con tấm lòng truyền giảng 주의 선한 일을 할 수 있도록 인도해 주시기 원합니다. và xin Chúa dẫn dắt để cho chúng con có thể làm công việc nhân lành của Chúa. 우리에게 주님의 은혜를 더욱 부어 주셔서 Xin Chúa tuôn đổ thêm cho chúng con ân điển của Chúa 우리가 은혜 갚는 삶을 살 수 있도록 도와주시옵소서. và xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể sống một đời sống báo đáp ân điển. 모든 신앙생활이 억지가 아닌 자원함으로 또 기쁨 가운데 할 수 있도록 도와주시기 Xin 원합니다. Chúa giúp đỡ để mọi đời sống đức tin của chúng con không phải làm do lòng ép buộc mà luôn làm với lòng tự nguyện và vui mừng. 주님 우리의 삶이 얼마나 짧은지 우리에게 일깨워 주시고 Xin Chúa đánh thức tấm lòng để cho chúng con luôn ghi nhớ rằng đời sống của chúng con thật ngắn ngủi dường bao. 이 헛되고 짧은 인생 가운데 무엇을 하며 살아야 할지 우리에게 알려주시옵소서. Và xin Chúa luôn cho chúng con biết rằng chúng con cần phải sống vì điều gì ở trong một thế gian vừa ngắn ngủi và những điều hư vô này. 하나님께서 허락하신 2025년의 시간들이 지나가고 있습니다. Thời gian 2025 mà Chúa cho chúng con đang dần trôi qua đi hết. 남은 두 달여의 기간 주님 앞에 귀하게 보낼 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài giúp đỡ để trong 2 tháng còn lại cuối cùng của năm nay chúng con có thể được trải qua một cách quý báu ở trong Chúa. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 고린도전서 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Cô-rinh-tô nhất ạ. 고린도전서 9장입니다. Cô-rinh-tô nhất đoạn 9 ạ. (20절) Câu 20 ạ. TV가 고린도전서 9장 20절부터 제가 읽겠습니다. Cô-rinh-tô nhất đoạn 9 từ câu 20 thầy sẽ đọc ạ. 유대인들에게는 내가 유대인과 같이 된 것은 유대인들을 얻고자 하며 율법 아래 있는 자들에게는 내가 율법 아래 있지 아니하나 율법 아래 있는 자 같이 된 것은 율법 아래 있는 자들을 얻고자 하며 Với người Do Thái, tôi trở nên như một người Do Thái để chinh phục người Do Thái. Với những người ở dưới luật pháp, dù chính tôi không ở dưới luật pháp,
tôi trở nên như một người ở dưới luật pháp để có thể chinh phục được những người ở dưới luật pháp. 율법 없는 자에게는 내가 하나님께는 율법 없는 자가 아니요 도리어 그리스도의 율법 아래 있는 자나 율법 없는 자 같이 된 것은 율법 없는 자들을 얻고자 함이라. Với những người không có luật pháp, dù đối với Đức Chúa Trời, tôi không phải không có luật pháp, vì tôi ở dưới luật pháp của Đấng Christ, tôi trở nên như một người không luật pháp để có thể chinh phục được những người không có luật pháp. 약한 자들에게는 내가 약한 자와 같이 된 것은 약한 자들을 얻고자 하며 여러 사람에게 내가 여러 모양이 된 것은 아무쪼록 몇몇 사람들을 구원코자 함이니. Với những người yếu đuối, tôi trở nên như một người yếu đuối để có thể chinh phục những người yếu đuối. Tôi đã trở nên mọi cách cho mọi người để có thể cứu được vài người, không cứ cách nào. 23절은 같이 Câu 읽어보겠습니다. 23 chúng ta cùng đọc. Tôi làm 내가 mọi sự 복음을 vì tin 위하여 lành 모든 để có 것을 thể 행함은 cùng chia sẻ 복음에 phước hạnh của tin 참여하고자 lành. 함이라. 예. 사도 바울은 아무쪼록 몇몇 사람이라도 건지기를 간절히 원했습니다. Sứ đồ Phaolô đã rất khao khát mong muốn có thể cứu vớt được nhiều người hơn ạ. 예. 그래서 우리가 지난 시간에 우리를 구원해 주신 그런 목적에 대해서 좀 생각해 보았죠. Trong tuần trước thì chúng ta đã cùng suy nghĩ đến mục đích mà Chúa đã cứu vớt chúng ta, đúng không ạ? 예. 성경에는 그리스도의 복음을 전하는 것이 이 사명이다 이렇게 말씀을 하고 Ở trong sách 계시는데 Kinh Thánh thì nói rằng sứ mạng của chúng ta chính là truyền giao về tin lành của Đấng Christ ạ. 디모데후서 4장에는 지상 최대의 명령이라고 돼 있죠. Và trong sách Timôthê 2 đoạn 4 có nói rằng đó là sứ mạng cao cả nhất, đúng không ạ? 예. 명령이다. 하나님의 명령이다. Đó là mệnh lệnh của Đức Chúa Trời ạ. 예. 하나님 우리에게 직접 명하신 명령이다. Đó chính là mệnh lệnh mà Đức Chúa Trời trực tiếp phán với chúng ta. 그 전도에 대한 말씀이 되게 많아요. 그죠? Trong Kinh Thánh có rất nhiều những nội dung nói về truyền giảng, đúng không ạ? 우리는 그리스도를 대신하는 사신이라고 그랬고 Chúng ta đã được gọi là đại sứ của Đấng Christ ạ. 우리는 그리스도의 편지이고 Chúng ta cũng là bức thư của Đấng Christ ạ. 편지는 전해져야 되잖아요. Thư thì phải được truyền giao đi, đúng không ạ? 그리고 편지는 읽혀져야 되겠죠. Và thư thì phải được đọc, đúng không ạ? 예, 우리의 삶을 사람들이 읽는 겁니다. 읽어요. Người ta sẽ đọc chính đời sống của chúng ta. 우리는 그리스도의 향기라고 그랬죠. Chúng ta được gọi là hương thơm của Đấng 또 Christ, đúng không ạ? 우리는 복음의 제사장이라고 Và 그랬습니다. chúng ta cũng được gọi là thầy tế lễ của tin lành ạ. 복음의 제사장. Thầy tế lễ của tin lành ạ. 이방인들을 제물로 바친다. Chúng ta đã được dâng làm tế lễ cho dân ngoại ạ. 예, 전도하는 것을 말하는 거죠. Là chỉ về cái việc truyền giảng ạ. 예, 그래서 이 전도는요. Việc truyền giảng ạ. 우리가 살아가는 목적이고 Đó cũng là mục đích mà chúng ta sống ạ. 또 우리의 삶 속에서 가장 귀하고 가치 있는 일이 분명합니다. Và đó cũng là cái điều quý giá, quý trọng nhất trong đời sống của chúng ta. 그런데 이 전도라는 것을 하면은 Tuy nhiên khi mà chúng ta truyền giảng ạ, 쉽지가 않죠. nó không dễ dàng gì, đúng không ạ? 한 영혼을 건지는 게 너무너무 어렵습니다. Để cứu vớt được một linh hồn đó là điều rất rất khó ạ. 예, 그래서 Vì thế nên 많은 là 동력이 필요한데 cần phải có nhiều động lực ạ. 이 전도의 동력은 은혜잖아요. Và động lực của việc truyền giảng đó chính là ân điển, đúng không ạ? 아무리 중요하다고 생각을 해도 Cho dù nghĩ là quan trọng đến mấy đi nữa ạ, 힘이 없으면 nhưng nếu như không có sức mạnh ạ 할 수가 없잖아요. thì không làm được, đúng không ạ? 그래서 주님께 받은 은혜가 있어야지 그 사람이 전도하는 겁니다. Mình phải có ân điển nhận được từ Chúa thì người đấy mới có thể truyền giảng ạ. 전도는 주님의 은혜를 보답하는 거잖아요. Việc truyền giảng chính là báo đáp ân điển của Chúa, đúng không ạ? 우리가 어떤 은혜를 받을 때 Khi mà chúng ta nhận được ân điển nào đó ạ, 그 은혜를 준 사람을 감사하게 여기잖아요. chúng ta sẽ có lòng cảm tạ về người mà ban cho mình ân điển đó, 예, đúng không ạ? 그리고 그것을 보답하고자 하는 마음이 있지 않습니까? Và chẳng phải là chúng ta có tấm lòng muốn báo đáp ân điển đó hay sao ạ? 그러니까 우리가 전도하는 그 동력이 바로 은혜입니다. Cái 은혜. động lực để chúng ta truyền giảng đó chính là ân điển ạ. 그래서 구원의 즐거움을 내게 회복시켜 주사. Xin Chúa khôi phục niềm vui về sự cứu rỗi cho con. 그래야 자원하는 심령이 나온다는 거죠. Phải thế thì mới có tâm linh tự nguyện, đúng không ạ? 그러면 많은 사람이 주께로 돌아올 것이다. Và như vậy thì sẽ có nhiều người quay trở về với Chúa. 예, 시편 51편의 말씀이잖아요. Ở đây là nội dung trong sách Thi Thiên đoạn 51, đúng không ạ? 예, 다윗도 Kể cả David ạ, 전도의 동력이 구원의 즐거움이라는 것을 알았던 겁니다. cũng biết được rằng ạ, động lực để mình truyền giảng đó là niềm vui về sự cứu rỗi ạ. 예, 그래서 우리가 날마다 하나님의 은혜를
깨달아가는 거 이게 참 중요한 거예요. Cái việc mà chúng ta nhận biết về ân điển của Đức Chúa Trời mỗi ngày, đó là điều rất quan trọng ạ. 또 전도는 내 영광으로 하는 것도 아니고 Việc truyền giảng cũng không phải là để vì vinh quang của mình ạ. 우리의 지혜와 어떤 인간적인 방법으로 하는 것도 아니잖아요. Và truyền giảng cũng không phải bằng cái sự khôn ngoan hay cách thức mang tính con người ạ. 하나님의 말씀이 그 마음을 주장하는 그 사람이 Người mà chủ trương đặt lời của Đức Chúa Trời ở trong tấm lòng ạ, 전하는 거잖아요. thì truyền giao đi đúng không ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 그 예레미야가 내가 주님을 선포하지 아니하면 Ở trong và Giê-đê-mi đã nói, nếu tôi không giao truyền về Chúa 그 마음이 불붙는 것 같아서 thì lòng tôi như lửa đốt, 답답하여 견딜 수 없다고 했습니다. đau đớn bức bối tôi không chịu được. 예레미야 시대에는 Ở trong thời của Giê-đê-mi à, 하나님을 믿는 사람 너무 없는 거예요. không có mấy người tin vào Đức Chúa Trời à. 하나님을 믿는 사람들은 많아요. 그런데 구원받은 사람이 없어요. Số người tin vào Đức Chúa Trời thì nhiều nhưng mà số người nhận được sự cứu rỗi thì lại ít à. 그러니까 참된 하나님의 말씀을 전하는 예레미야를 Bởi vậy nên Giê-đê-mi, một người truyền giao về lời của Đức Chúa Trời thực sự 사람들이 싫어했습니다. người ta lại ghét à. 이게 아예 이교도들, 하나님을 믿지 않는 사람들이 핍박하는 것 하고요. Và còn bị bắt bớ bởi những người lãnh đạo của giáo phái à. 같이 하나님을 믿는 가운데 핍박을 당하는 것하고 Với cái việc mà bị bắt bớ bởi những cái người cũng là cùng tin Đức Chúa Trời à, 뭐가 힘들겠어요? thì cái nào mệt mỏi hơn đây à? 하나님을 믿는다고 하는데 예레미야를 계속 핍박합니다. Họ là những người nói rằng tin Đức Chúa Trời nhưng lại bắt bớ và gây khổ đau cho Giê-đê-mi à. 그래서 예레미야는 정말 전도하고 싶지 않았어요. Bởi vậy nên Giê-đê-mi đã thực sự không muốn truyền giảng à, 말하고 싶지 않았습니다. cũng không muốn nói à. 그런데 이 말을 안 하려고 딱 결심하니까요. Nhưng mà khi ông quyết tâm là sẽ không nói nữa, 마음에 막 불이 올라오는 nhưng mà 거예요. lòng ông thì như lửa đốt à. 말하지 않을 수가 없는 겁니다. Ông không thể không nói à. 너무 괴로운 거예요. Điều đó khiến ông rất day dứt à. 그래서 많은 어려움 속에서도 Bởi vậy nên dù ở trong nhiều khó khăn à, 이 복음을 전했잖아요. ông vẫn truyền giao tin lành đúng không 우리가 ạ? 전도하는 모습도 그럴 겁니다. Hình ảnh chúng ta truyền giảng thì cũng như vậy à. 전도를 해보신 분은 아시잖아요. Khi mà anh chị em của chúng ta từng truyền giảng rồi chúng ta cũng có thể biết à. 전도가 참 어려운 겁니다. Việc truyền giảng là điều rất khó à. 그러나 Tuy nhiên à, 주님이 가장 기뻐하시는 일이고 đó cũng là điều làm cho Chúa vui mừng nhất à. 또 우리의 살아가는 목적이기 때문에 Và đó cũng là mục đích để chúng ta sống à. 우리가 말하지 않을 수 없죠. Bởi vậy nên chúng ta không thể không nói đúng không ạ? 여기 사도 바울은 Sứ đồ Phaolô ở đây à, 19절에 보시면은 như ở trong câu 19 à. 내가 모든 사람에게 자유하였으나 스스로 모든 사람에게 종이 된 것은 더 많은 사람을 얻고자 함이라. Dù rằng với mọi người tôi là người tự do, nhưng tôi đã tự trở thành nô lệ cho mọi người để có thể chinh phục thêm nhiều người. 예. 여기 이제 사도 바울은요 많은 사람을 얻기 위해서 많은 노력을 했다는 것을 볼 수가 있습니다. Chúng ta có thể thấy rằng như ở đây à, sứ đồ Phaolô đã nỗ lực rất nhiều để có được nhiều người à. 그래서 우리가 전도할 때도 Khi mà chúng ta truyền giảng cũng vậy à. 우리가 더 많은 사람에게 복음을 전할 필요가 있고요. Chúng ta phải truyền giao tin lành cho nhiều người hơn nữa à. 또 여러 가지 방법으로 복음을 전할 필요가 Và 있습니다. chúng ta cũng cần sử dụng nhiều phương pháp để truyền giảng hơn nữa à. 어떤 사람의 전도 대상은 오직 가족들밖에 없는 그런 분들도 있는데요. Cũng có một vài người đối với người đó thì đối tượng truyền giảng của người đấy chỉ vỏn vẹn trong gia đình của mình thôi ạ. 가족 전도도 당연히 너무 중요하죠. Việc truyền giảng cho gia đình cũng là điều rất quan trọng đúng không ạ? 그러나 하나님이 보실 때는 Tuy nhiên, đối với Đức Chúa Trời ạ, 하나님 우리에게 맡기신 사명은 sứ mạng mà Đức Chúa Trời giao phó cho chúng ta, 땅 끝까지 가서 모든 족속에게 복음 전하라고 했습니다. đó là hãy đi đến tận cùng trái đất và truyền giao tin lành của Chúa ạ. 그래서 가족들은 물론 전도해야 되고요. Với gia đình thì đương nhiên chúng ta phải truyền giảng rồi ạ. 또 우리가 만나는 모든 사람들이 전도의 대상이고 Nhưng mà tất cả những người mà chúng ta đang gặp cũng đều là đối tượng để mình truyền giảng ạ. 그리고 전도를 위해서 Và để truyền giảng được ạ, 더 인간관계를 넓힐 필요가 chúng 있습니다. ta càng cần phải mở rộng mối quan hệ con người với nhau ạ. 그래서 한 사람이 전도할 수 있는 범위는 phạm vi 제한돼 있잖아요. mà một người có thể truyền giảng thì nó có giới hạn đúng không ạ? 그런데 전도를 위해서 사람을 사귈 필요가 있는 거죠. Tuy nhiên chúng ta cũng cần kết bạn để có thể truyền giảng đúng không ạ? 그래서 어떤 사람은요, 뭐 이제 일부러 뭐 학원을 다니기도 하고 Cũng có người còn cố tình là đi đăng ký học ở trung tâm à, 사람을 만나는 거죠. để gặp người khác à, 전도하기 위해서. để truyền giảng à. 예, 그 좋은 모습이라고 할 수 있습니다. Đó có thể thấy là một hình ảnh tốt à.
예수님께서도 여러 사람들을 전도하셨는데요. Đức Chúa Giêsu cũng đã truyền giảng cho nhiều người à. 여러 가지 모습으로 전도하셨다는 것을 우리가 알 수 Chúng ta 있습니다. có thể biết là Ngài đã truyền giảng với nhiều hình ảnh khác nhau. À. 요한복음 3장에 보면은 Ở trong sách Giăng đoạn 3, 예수님께서 니고데모를 전도하셨고요. Đức Chúa Giêsu đã truyền giảng cho một người tên là Nicôđêm à. 요한복음 4장에는 누구 Ở 전도하셨습니까? trong Giăng đoạn 4 thì Đức Chúa Giêsu đã truyền giảng cho ai à? 사마리아 여인. Là một người phụ nữ Samaria. 그 예수님의 전도하는 모습을 보면은 Khi mà nhìn vào hình ảnh Đức Chúa Giêsu truyền giảng à, 이 니고데모 전도하는 모습과 사마리아 여인 전도하는 모습이 다르잖아요. hình ảnh Chúa truyền giảng cho Nicôđêm và truyền giảng cho người phụ nữ Samari thì khác nhau đúng không ạ? 니고데모는요 Nicôđêm à, 유대인의 관원이었습니다. ông là một nhà lãnh đạo của dân Do Thái à? 그 바리새인이었고요. Ông là một người Pha-ri-si à? 산헤드린 공회의 회원이었어요. Và ông là thành viên của Sanhedrin ạ. 산헤드린은 유대인 최고 의결 기구입니다. Sanhedrin chính là một cơ quan biểu quyết cao nhất của người Do Thái ạ. 70명으로 이루어져 있는데 Cái nhóm này được bao gồm bởi 70 người ạ. 그 일원이에요. 얼마나 높은 사람입니까? Và những cái thành viên của cái hội đồng này là có chức vụ cao biết bao ạ. 니고데모가 진리에 대한 그런 궁금증이 있었어요. Nicôđêm là một người trong số đó và ông đã có một cái sự thắc mắc rất lớn về chân lý à. 그래서 밤에 예수님을 찾아왔잖아요. Ban đêm Nicôđêm đã tìm đến với Đức Chúa Giêsu à. 밤에 찾아왔다는 거는 다른 사람 눈치 때문에 조용히 왔다는 겁니다. Tìm đến vào ban đêm có nghĩa là để ý ánh nhìn của người khác nên là lặng lẽ đi đến à. 예수님이 뭐라고 하셨어요? Đức Chúa Giêsu đã nói gì với Nicôđêm à? 사람이 거듭나지 아니하면 Nếu người nào 하나님 không được 나라를 볼 수 없느니라. người nào không được sinh lại thì không thể thấy được vương quốc của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 뭐 인사도 안 해요. Đức Chúa Giêsu cũng không chào hỏi à? 뭐 다짜고짜 그렇게 말씀하신 거예요. Mà ngay khi gặp Chúa đã nói như vậy à? 왜냐하면 니고데모 마음을 알고 있었거든요. Bởi vì Chúa biết sẵn tấm lòng của Nicôđêm à? 니고데모 마음은요 열려져 있었고 Tấm lòng của Nicôđêm đã mở sẵn à? 또 진리를 알고자 하는 마음이 있었고요. Ông có tấm lòng muốn biết chân lý à? 그리고 신학적인 그런 수준이 있었습니다. Và ông cũng đã có một cái mức tri thức về thần học à? 그리고 사마리아 여인 전도할 때는 어떻게 하셨어요? Còn khi mà Đức Chúa Giêsu truyền giảng cho người phụ nữ Samari thì Đức Chúa Giêsu đã truyền giảng như thế 사마리아 nào? 여인 전도할 때 예수님이 첫 말씀하신 첫 마디가 뭐였습니까? Lời đầu tiên mà Đức Chúa Giêsu đã nói với người phụ nữ Samari khi mà gặp người phụ nữ này để truyền giảng là gì ạ? 한번 맞춰볼까요? Chúng ta cùng đoán đúng không ạ? 성경 퀴즈. Câu hỏi ạ. Xin cho ta nước. 물 좀 달라. Xin cho ta nước đúng không ạ? 물 달라고 그랬잖아요. Đức Chúa Giêsu đã nói là xin cho ta nước đúng không ạ? 예수님이 목마르셔서 물 달라고 한 게 아닙니다. Không phải là Đức Chúa Giêsu khát nước nên là Ngài xin nước đâu ạ. 네. 왜냐하면 사마리아 여인은 마음이 안 열렸거든요. Bởi vì là tấm lòng của người phụ nữ Samari thì chưa mở ạ. 준비가 안 돼 있어요. Người này chưa chuẩn bị sẵn sàng ạ. 네. 경계하고 있단 Người 말이에요. này đang cảnh giác ạ. 그리고 사마리아 여인은 유대인들을 싫어해요. Và người Samari này thì ghét những người Do Thái à. 사마리아인하고 유대인은 원수예요. 원수. Người Samari với Do Thái là kẻ thù à. 네. 서로 싫어해요. Hai bên ghét nhau à. 그러니까 물이라는 것을 통해서 Bởi vậy nên thông qua cái gọi là nước à. 이렇게 다가간 거예요. Mà Đức Chúa Giêsu tiến lại gần người đó à. 우리가 전도할 때도 Kể cả khi chúng ta truyền giảng à. 네? 그 사람이 뭘 좋아하는지 알아야 돼요. Chúng ta cũng phải biết rằng người đó thích điều gì à. 그래서 일단 공통적인 관심사를 통해서 Thông qua cái sở thích chung à. 좀 Cái điểm chung à. 가까워지고 Thì giúp cho mình gần lại với người đó à. 경계심이 풀어질 수 있도록 Và 해야 giúp cho 되잖아요. người đó có thể được giải thoát ra khỏi cái sự cảnh giác à. 먹는 거 좋아하면 Nếu như mà cùng nhau thích ăn à 예? 같이 먹고 thì đi ăn với nhau à. 꼭 공부 좋아하면 같이 공부하고 Nếu thích học à thì cùng nhau học à. 그 사람이 관심 갖는 게 있잖아요. Có những cái mà người đó sẽ quan tâm à. 같이 죄 지으면 안 되겠지만 Đương nhiên là mình không thể nào cùng phạm tội được à. 죄가 아니라면은 Nếu như không phải là tội à. 또 뭐 자녀 교육에 관심이 많으면 그것도 이야기할 수 있고. Hay như người đó mà quan tâm đến việc dạy dỗ con cái thì mình có thể chia sẻ về việc dạy dỗ con cái à. 그죠? Đúng à. 뭔가 공통적인 관심사 Những cái mối quan tâm chung à. 그것을 발견해서 Mình phát hiện tìm ra cái điều đó 이렇게 사귈 필요가 있는 겁니다. và kết bạn với người đấy à. 사도 바울이 여러 모양이 된 것처럼. Giống như sứ đồ Phaolô đã trở nên nhiều hình dáng khác nhau à. 예. 만약에 예수님께서 사마리아 여인에게 Nếu ví dụ như Đức Chúa Giêsu nói với người phụ nữ Samari rằng
사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없느니라. Loài người không có tái sinh lại thì không có thể thấy được vương quốc của Đức Chúa Trời. 그러면 사마리아 여인은 어떻게 됐을까요? Nếu vậy thì người phụ nữ Samari này sẽ như thế nào ạ? 뭐 이런 사람 다 있어. Đâu ra cái kiểu cả người như thế này? 도망가는 거예요. Người đó sẽ chạy đi đấy ạ. 네. 전혀 전도가 안 돼요. Bằng cách đó thì không có thể truyền giảng được ạ. 그리고 예수님은 네가 그 하나님의 선물과 내게 물 좀 달라 하는 이가 누군지 알았다면은 Ở trong 아마 진리를 물어봤을 것이다. Và Đức Chúa Giêsu có nói rằng nếu như mà chị biết người mà xin chị nước ở đây là ai thì có lẽ rằng chị sẽ. 하나님의 선물이 있다는 것을 말했잖아요. Đức Chúa Giêsu đã nói với người phụ nữ này là có món quà của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 이 사마리아 여인에게 딱 맞춰서 전도하신 거예요. Đức Chúa Giêsu đã thay đổi phương pháp để cho khớp với người phụ nữ này để truyền giảng đúng không ạ? 사도 바울도요. Kể cả sứ đồ Phaolô ạ. 아테네에서 아레오바고에서 전도할 때 Khi mà sứ đồ Phaolô truyền giảng ở Athens, khu vực tên là Areopa, 하나님에 대해서 뭐라고 얘기했습니까? lúc đó thì sứ đồ Phaolô đã nói như thế nào về Đức Chúa Trời đấy ạ? 우주와 그 가운데 있는 만유를 창조하신 신께서는 Đức Chúa Trời là đấng đã dựng nên thế giới và mọi vật trong đó. 하나님을요, 이 만물을 만드신 창조주로 이렇게 바꿔서 소개하고 있잖아요. Ông đã thay đổi và giới thiệu với mọi người rằng Đức Chúa Trời là đấng đã sáng tạo muôn vật ạ. 우리도 전도 집회할 때 자꾸 옴저이 이야기합니다, 그죠? Khi mà hội thảo kinh thánh thì chúng ta hay nói về ông trời đúng không ạ? 왜냐면 베트남에서 득주저이 하면은 Bởi vì ở Việt Nam chúng ta khi mà nói là Đức Chúa Trời ạ, 인식이 안 좋아요. 하나님 얘기하면 cái 별로 sự 안 좋아해. cái sự nhận thức của mọi người thì thường là không tốt ạ. 이 이단 교리를 갖고 있는 그 하나님의 교회, 하나님 어머니 교회 이런 교회들 때문에 이런 교회도 아니죠. 그런 모임들 때문에 이 하나님이라는 이름이 굉장히 아주 안 좋은 이미지를 갖게 됐습니다. Tại vì sự nhận thức của mọi người về tà giáo Đức Chúa Trời Mẹ rất là không tốt ạ. Nên là thường là mọi người sẽ mang theo một cái định kiến chung về cái từ Đức Chúa Trời ạ. 그래서 이 옴저이 조물주라는 이름으로 우리가 성경 강연회를 시작하는 거잖아요. Bởi vậy nên là hội thảo kinh thánh chúng ta thường bắt đầu với sự giới thiệu Đức Chúa Trời bằng cái tên là đấng sáng tạo hay còn gọi 그게 là ông trời ạ. 지혜로운 거죠. Đó là sự khôn ngoan ạ. 하나님 이야기를 먼저 많이 할 필요가 없습니다. Mình cũng không cần nói về Đức Chúa Trời từ ban đầu nhiều ạ. 요한복음 1장을 보실까요? Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 1 ạ. 요한복음 1장. Giăng đoạn 1 ạ. 요한복음 1장 Giăng đoạn 1 ạ. 39절입니다. Câu 39 ạ. 예수께서 가라사대 와 보라. 그러므로 저희가 가서 계신 데를 보고 그날 함께 거하니 때가 제 10시쯤 되었더라. Ngài phán, hãy đến xem. Họ đến xem chỗ Ngài trọ và ở lại với Ngài trong ngày đó. Lúc ấy, vào khoảng 4 giờ chiều. 요한의 말을 듣고 예수를 좇은 사람 중에 하나는 시몬 베드로의 형제 안드레라. Một trong hai người đã nghe răng nói và đi theo Đức Chúa Giêsu, đó là anh Rê, em của Simon Phêrô. 안드레를 전도하실 때는요, 예수님이 와 보라 말씀하셨어요. Khi mà truyền giảng cho anh Rê, Đức Chúa Giêsu đã nói rằng hãy đến xem. 안드레는 올 마음이 있어요. Bởi vì anh Rê có tấm lòng muốn đến để xem ạ. 백문이 불여일견이죠. Người ta có câu là chăm nghe không bằng một thấy đúng không ạ? 한번 보는 것이 맞습니다. Tức là thấy trực tiếp một lần nó sẽ hơn ạ. 그러니까 오기로 작정한 사람은요, 와서 보여주면 돼요. Những người nào mà vốn định đến rồi ạ thì mình cho đến xem là được ạ. 그래서 직접 말씀 들어보는 게 제일 좋죠. Bởi vậy nên cái việc mà nghe lời giảng trực tiếp là điều tốt nhất ạ. 말씀은 Lời của Chúa ạ. 설교자가 하고 설교자가 하고 Do người thuyết giảng sẽ giảng dạy ạ. 인도자는 Còn người dẫn dắt ạ. 이렇게 좋은 관계를 유지해서 인도하는 게 좋잖아요. Duy trì mối quan hệ tốt và dẫn dắt người đó đến thì là tốt đúng không 그렇지 ạ? 않아요? Đúng ạ. 인도자가 자꾸 설교하면은 Còn nếu như mà người dẫn dắt lại liên tục thuyết giảng ạ 싫어할 수도 있어요. thì có thể là người nghe sẽ không thích ạ. 너 지금 나한테 설교하냐? Cậu đang định giảng dạy tớ đấy à? 한국에는 그런 말이 있는데 Ở bên Hàn Quốc thì có cái câu như vậy ạ. 사람들이 설교를 싫어하나 봐요. Có vẻ như người ta không thích thuyết giảng cho mình 너 ạ. 지금 나한테 설교하냐? Cậu đang giảng dạy 듣기 싫은 말을 cậu 들을 đang 때 dạy 하는 đời cho tớ đấy à? 표현인데 Đấy là một cái biểu hiện là thường là người ta để nói là không thích cái cách của người kia dạy đời mình 인도자가요 ạ. 좋은 관계를 가지고 유지하고 말씀을 듣게 하는 게 좋잖아요. Người dẫn dắt ạ thì nên duy trì mối quan hệ tốt với người mà mình dẫn dắt và dẫn người đấy đến 그래서 với lại lời của Chúa ạ. 변론이 될 수도 있는데 변론은 말씀으로 붙이는 것이고 Nếu như mà có cái sự tranh luận ạ
thì mình cứ dẫn người đó đến với trước lời của Chúa. 그러니까 인도자가 변론해버리면 안 돼요. Còn nếu như mà cái người dẫn dắt trực tiếp đứng ra tranh luận thì không được à? 그러면 기분 나빠서 안 온다니까. Như vậy thì người đó sẽ cảm thấy khó chịu và không đến 그래서 nữa. 말씀과 변론을 했을 때도 Kể cả khi mà người đó có cái sự tranh luận với lời của Chúa. 또 사실 이 말씀에 흠잡을 데가 없잖아요. Thực tế trong lời của Chúa thì không có cái điểm nào là điểm bị khuyết hay là không có đẹp đẽ. 성경을 배워보면은 Khi mà mình học sách Kinh Thánh 이 성경에 흠잡을 데가 없어요. không có cái chỗ nào là có cái điểm khuyết 어제도 hay có khuyết điểm 한 분을 상담을 했는데 Hôm qua thì thầy có tư vấn cho một người 이제 성경이 사실이라는 것을 부인하지 못해요. người đó không có thể phủ nhận rằng sách Kinh Thánh là sự thật 문제는 믿고 싶지가 않은 거죠. Nhưng vấn đề là không muốn tin 그러니까 이게 성경이 사실이 아니기 때문에 vì 안 믿는다는 것이 아니고 không phải là vì sách Kinh Thánh không đúng là sự thật nên không tin 그러니까 성경은 사실인데 mà rõ là Kinh Thánh thì thấy là sự thật rồi 나는 믿기가 싫은 거예요. nhưng mà mình thì lại không thích tin 그러니까 마음속에서 갈등이 일어나잖아요. nên là trong lòng mới xảy ra cái sự mâu thuẫn tranh luận với trong lòng 그러니까 계속 그 갈등을 성경하고 붙여서 이렇게 싸우도록 하고 với cái sự mâu thuẫn như vậy ở trong lòng thì mình cứ liên kết người đó để cho người đó đến với lời của Chúa. 인도자는 잘 위로해줘야죠. Người dẫn dắt thì cứ an ủi tốt cho người đấy 이제 아니 우리도 다 그랬잖아요. 우리도 다 싸움이 있었잖아요, 그렇죠? Trước đây chúng ta cũng đã từng có những cái sự đấu tranh như vậy ở trong tấm lòng đúng không ạ? 그러니까 나는 한 번에 믿었는데 너 왜 이렇게 못 믿냐 이렇게 책망하면 안 되고요. Chúng ta không được trách mắng người đó rằng tớ tin nghe một lần cái tin luôn mà sao cậu nghe kiểu gì 나도 처음 들었을 때 그랬다고. mình cũng nên an ủi người đó rằng lúc đầu tớ nghe cũng vậy đó. 예, 그런데 계속 들어보면은 Thế nhưng mà khi mà tớ cứ nghe liên tục nghe 아마 thử 이 lại 갈등이 정리가 될 것이다. thì tớ được sắp xếp lại những cái nội dung đó thì tớ nghĩ cậu cũng sẽ như vậy thôi. 막 믿으라고 또 강조할 필요도 없어요. Và mình cũng không cần nhấn mạnh cái việc là cậu phải tin. 사람이 이렇게 반대로 하고자 하는 그런 마음이 있잖아요. Tại vì thường người con người có khuynh hướng là thích đi trái ngược lại những cái gì mà người kia nói 그렇지 않아요? đúng không ạ? 자꾸 교회 오라 그러면 Nếu ví dụ mà mời đến hội thánh cứ mời 가기가 싫은 거예요. thì không thích đến 네, 그러니까 지혜롭게 할 필요가 있어요. Hay mình cũng cần có sự khôn khéo 너무 부담 줄 필요도 없고 và cũng không cần tạo gánh nặng quá cho người mình truyền giảng 스스로 결정할 수 있게끔 좋은 것을 보여줘야 오는 거지. Mình cứ cho người đó thấy những cái điều tốt để giúp cho người đó có thể 오라고 tự quyết định. 해서 오는 거 아니잖아요. Mình cho người đó thấy được những điều tốt để người đó tự đến chứ cũng không phải là vì mình bảo người đó đến mà có thể đến 빨리 깨닫지 못하면 답답할 수 있는데요. Có thể là người đó chưa nhận biết nhanh thì có thể có những cái sự bức bối 예, 지혜롭게 할 필요가 있습니다. Nhưng mà chúng ta cũng cần có sự khôn khéo 요한복음 1장 Sách Giăng nhất 46절입니다. câu 46 나다나엘이 가로되 나사렛에서 무슨 선한 것이 날 수 있느냐 빌립이 가로되 와 보라 하니라. Gioan Phú Cương Mỹ 1장 Sách Giăng đoạn 1장 đoạn 1 câu 46 Ở trong này có nói rằng Nathanael nói có điều 맞아요. 46장 맞아요. Đúng không? Nathanael nói có điều gì tốt ra từ Nazareth được sao? Philip nói hãy đến xem. 예, 빌립이요. 빌립이 금방 이 전도하는 법을 배웠잖아요, 예수님께. Philip đã nhanh chóng học được cách truyền giảng của của Đức Chúa Giêsu 빌립도 이제 자기와 절친한 그 나다네일이라는 사람을 전도를 했습니다. Philip đã truyền giảng ngay cho người thân của mình đó là Nathanael. 예, 이 나사렛이라는 동네는 예수님이 어린 시절을 보낸 곳이잖아요. Nazareth chính là cái vùng đất mà Đức Chúa Giêsu đã sống hồi nhỏ ở đấy đúng không ạ? 아주 시골 마을이에요. Là một cái vùng quê rất là quê 사람들도 몇 명 살지도 않아요, 거기. Ở đó cũng không có mấy người sống 그러니까 아주 촌 동네. Là một cái khu vực rất là thôn quê 우리가 보통 사람을 낮춰 부를 때
촌사람이다 막 이런 부르잖아, 놀리잖아요. Bình thường khi mà chúng ta hạ thấp người khác thì chúng ta hay trêu nói cái câu là cái đồ quê mùa, đúng không ạ? 네, 나사렛 사람이다. 나사렛 예수라고 부르는 거는 예수님을 낮춰 부르는 거거든요. Bởi vậy nên khi mà mình gọi là Đức Chúa Giêsu người Nazareth ạ, người ta gọi cách vậy như vậy là để hạ Đức Chúa Giêsu xuống ạ. Hạ thấp à? 아, 그래서 나다나엘은 공부 많이 한 사람이에요. Nathanael ạ, là một người học hỏi, 그러니까 học 하나님에 nhiều ạ. 대한 지식이 있는 사람이에요. Người này cũng là người có tri thức về Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 물어보잖아요. Nên là người này cũng có hỏi ạ. 나사렛에서 무슨 선한 것이 날 수 있겠냐? Có điều gì tốt ra từ Nazareth được sao? 근데 빌립이 뭐라고 했어요? Nhưng mà Philip trả lời gì ạ? 와 보라. Hãy đến xem. 대답할 필요가 없어요. Philip không cần trả lời ạ. 우리가 그 주변에 사람들이 많은 질문을 우리에게 할 수 있거든요. Những người xung quanh của chúng ta có thể đặt ra nhiều câu hỏi đối với mình ạ. 또 성경의 어떤 그 기독교에 관련해서 부정적인 질문도 할 수 있고요. Cũng có thể đặt ra một cái câu hỏi không tốt theo chiều hướng tiêu cực về Cơ đốc giáo ạ, 또 hay là về Kinh Thánh ạ. 교리적인 질문을 할 수도 있어요. Cũng có thể đặt những câu hỏi mang tính giáo lý ạ. 그리고 천주교와 기독교의 그런 차이점은 굉장히 예민한 질문들이거든요. Người ta có một cái câu hỏi rất nhạy cảm giữa Thiên Chúa giáo và Tin lành ạ. 네, 그래서 모든 것을 다 대답해 줄 필요는 없어요. Chúng ta không nhất thiết phải trả lời cho mọi câu hỏi ạ. 예, 때로는 Đôi lúc ạ. 그냥 모른다고 하는 것도 답이 될 수 있습니다. Cái việc mà chúng ta nói rằng không biết đó cũng có thể là câu trả lời ạ. 어떤 거는 구원을 받아야지만 이해되는 그런 질문도 있거든요. Và cũng có những câu hỏi là phải nhận được sự cứu rỗi mới hiểu được ạ. 어떤 그 학생 때는요, 전도할 때 Có một thời khi mà học sinh đi truyền giảng ạ. 너는 왜 여자친구가 없어? 왜 너는 남자친구를 안 만들어? 이런 질문들을 많이 받습니다. Có nhiều người là sẽ nhận được câu hỏi là tại sao cậu không có bạn trai? Sao cậu không có bạn gái ạ? 남자친구 있어요? Cậu có bạn trai không? 근데 세상 사람들은 남자친구, 여자친구 다 있잖아요. Tại vì những người ngoài thế gian ạ thì gần như là ai cũng có bạn trai bạn gái, đúng không ạ? 근데 그리스도인들의 그런 삶의 모습을 보면은 Nhưng khi nhìn vào đời sống của những Cơ đốc nhân ạ, 쟤는 진짜 무슨 재미로 살까? người ta sẽ đặt câu hỏi là không biết nó sống vì cái niềm vui gì nữa. 술도 안 먹고 Rượu cũng không uống, 담배도 안 피고 thuốc lá thì cũng không hút, 남자친구, 여자친구도 없고 bạn trai bạn gái cũng không có, 맨날 교회만 가요. ngày nào cũng đi hội thánh, 우리 뭐 하자 이러면 나 오늘 교회 가야 돼서 안 lần 돼. nào rủ đi đâu làm cái gì cũng bảo là thường này đi hội 세상 thánh. 사람들 볼 때는 Trong mắt của người thế 도대체 gian ạ, 저 사람은 무슨 재미로 살까? có thể người ta suy nghĩ rằng không biết nó sống vì cái 또 niềm 물어볼 vui 수 gì nữa ạ. 있거든요. Người ta cũng có thể hỏi mình ạ, 너는 무슨 재미로 사냐? mày sống vì niềm vui gì nhỉ? 너는 왜 남자친구도 없어? Sao mày không có một mảnh tình vắt vai nào vậy? 그냥 거기서 뭐라고 해요? Vậy thì trong trường hợp đó thì mình biết nói gì đây ạ? 하나님이 구원 안 받은 사람과 사귀지 말라 그랬어. Mình mà nói rằng Đức Chúa Trời nói rằng không nên kết bạn yêu người chưa 믿지 nhận được 않는 sự cứu rỗi. 사람과 멍해를 매면 안 돼. Kinh Thánh nói rằng là không được mang ách với kẻ chẳng tin. 삶의 목적이 다른데 어떻게 그게 명예가 되겠어? Mục đích mà khác nhau, mục đích đời sống mà khác nhau thì làm sao mà có thể mang ách chung được? 그렇게 설명하는 건 빵점이에요. Mình mà giải thích như vậy là không điểm nha. 설명할 필요가 없어요. Không cần phải giải thích đâu ạ. 설명해도 어떤 설명을 해도 이해가 안 돼요. Tại vì cho dù mình có giải thích như thế nào thì người ta cũng vẫn chưa hiểu được ạ. 그렇지 않아요? Đúng không ạ? 그거는 구원 받아야지만 이해되는 거예요. Cái đó là vấn đề phải nhận được sự cứu rỗi mới có thể hiểu được ạ. 설명해 줄 필요가 없어요. Mình không cần giải thích về những cái đó ạ. 너도 하나님 그러니까 성경 배워보면 너도 알 거야. 거기 답이 다 있어. Mình có thể trả lời rằng cậu cứ thử học sách Kinh Thánh đi, cậu sẽ biết câu trả lời. Thế Vì 성경 câu trả lời 배워보자. nằm ở trong đó. 성경 배워보자고 권유하면 돼요. Mình tận dụng cơ hội đó và có thể là mời người đấy rằng hãy học thử sách 그죠? Kinh Thánh ạ. Đúng không ạ? 그래서 이 빌립도 Bởi vậy nên Philip ạ, 말을 길게 하면 오해를 받을 수 있으니까요. 말 안 하는 거예요. nếu nói dài thì có thể gây hiểu lầm nếu ông không nói nhiều ạ. 그냥 와보라. 오면 다 알 수 있어. 와보면 알 수 있어. Ông chỉ nói là hãy đến xem, đến thì sẽ biết, đến thì sẽ biết thôi. 설명할 수 있죠. 구약 성경을 근거로 해서 나사렛에 선한 것이 나올 수 있다는 것을 빌립이 설명할 수 있습니다. Thực tế ạ, Philip có thể căn cứ theo nội dung ở trong Cựu Ước và giải thích được rằng là theo nội dung ở trong Kinh Thánh Cựu Ước thì từ Nazareth sẽ sinh ra điều tốt ạ. 그런데 설명할 Tốt lành 필요가 ạ. 없는 거예요. Nhưng mà Philip không cần giải thích thêm ạ. 와보라고 하는 거예요. Cứ nói là hãy đến xem 그래서 ạ. 디모데전서에 보면은 Bởi vậy nên trong sách Timôthê đoạn nhất ạ, 이 무식하고 어리석고 무식한 변론을 피하라고 그랬어요. ở trong đó là hãy nói rằng hãy tránh những cuộc tranh luận dại dột, đúng không ạ? 이게 변론이 될 것 같으면 Nếu như xảy ra có thể, 피하는 것이 좋습니다. nếu như mà mình thấy rằng tình hình có thể dẫn đến sự tranh luận thì nên tránh ạ. 논리는 이기고 사람을 잃는다는 말이 있어요. Người ta có câu
thắng được cái lý nhưng mà lại mất con người, mất tình người. 예, 논리는 이겼어. Bây giờ về cái lý thì 네. thắng rồi ạ. 막 말을 해가지고 대화해가지고요. Thông qua cái cách nói của mình tranh luận 내 말이 맞다라는 것을 입증하고 mình đã chứng minh được rằng lời mình nói là đúng 상대방이 아무 말도 못했어요. và đối phương không có thể nói gì thêm nữa. 그런데 관계는 깨지는 거예요. Tuy nhiên mối quan hệ của hai bên thì lại rạn nứt 전도하다 보면 그런 일들이 있거든요. Trong khi truyền giảng thì cũng có những việc như vậy xảy ra. 사소한 것을 변론하기보다는 Bởi vậy nên so với cái việc chúng ta cứ tranh luận những cái điều nhỏ nhặt 자꾸 들어볼 수 있도록 chúng ta luôn phải hứng để cho người đó có thể nghe được 핵심적인 것을 알 수 있도록 인도하는 것이 và dẫn 필요합니다. dắt cho người đó để cho người đó có thể đến với cái lắng nghe những cái điều trọng tâm 예, 요한복음 4장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 4 요한복음 4장 Giăng đoạn 4 29절입니다. câu 29 나의 행한 모든 일을 내게 말한 사람을 와 보라. 이는 그리스도가 아니냐 하니. Câu 29 Hãy đến xem một người đã nói đúng hết tất cả những gì tôi đã làm, đó không phải là Đấng Christ sao? 저희가 동네에서 나와 예수께로 오더라. Họ ra khỏi thành và đến với Đức Chúa Giêsu. 사마리아 여인도 Kể cả người phụ nữ Samaria 와 보라 전도했어요. cũng đã truyền giảng bằng cách nói rằng hãy đến xem. 사마리아 여인은 Người phụ nữ Samari này 우리가 알다시피 cũng như chúng ta biết, 이 죄가 많았잖아요. người phụ nữ này có nhiều tội lỗi đúng 네, không ạ? 동네에서 소문난 사람이고 Người này nhiều tội lỗi đến mức là được lan tin đồn cả ở trong khu vực 조롱받는 사람이에요. 놀림받는 사람이에요. và là một người bị chế giễu, trêu đùa. 죄가 많았단 말이에요. Bởi vì người này có nhiều tội lỗi 그런데 진리를 깨달으니까요. Tuy nhiên khi người này nhận biết chân lý 너무 담대해지는 거예요. người này trở nên rất can đảm 그리고 이걸 꼭 알려주고 싶다고 하는 그런 간절한 마음이 생겼습니다. và người này đã nảy sinh cái tấm lòng rất khao khát là muốn cho người khác cũng biết điều này 아니 우물에 물 떠러 가는 것도 사람들 피해서 혼자 갔던 그 사람이 Rõ là một người vốn dĩ để đi ra múc nước thôi cũng đã phải tránh ánh nhìn của người khác để đi 네, 사람들을 만나서 Nhưng mà bây giờ 와 보라 예수님께로 가야 된다. 메시아를 만나야 된다. 외친 거예요. lại đến với mọi người và hô to rằng hãy đến với Đấng Mêsia, hãy đến với Đức Chúa Giêsu. 28절에 Câu 28 여자가 물동이를 버려두고 동네에 들어가서 사람들에게 이르되 Người phụ nữ bỏ vò nước của mình lại và đi vào thành nói với mọi người rằng 예, 물동이는 중요한 거잖아요. cái vò nước là cái quan trọng đúng không ạ? 물을 뜰 수 있는 도구입니다. Nó là cái công cụ để có thể múc nước 물동이를 어디서 구해요? Vò nước thì kiếm ở đâu đây 예, 과거에는 이런 것들이 귀한 거예요. Ngày xưa những cái này nó rất là quý 근데 버려두고 Nhưng mà người này lại vứt đi cái vò nước của mình 이제 너무 중요한 일이 이제 깨달아져가지고 Đó là bởi vì người này bây giờ đã nhận biết được cái điều rất quan trọng 사소한 것은 다 뒤로 하게 되는 Đây là 거예요. những cái nhỏ nhặt người này đều đẩy lùi ra đằng sau 예, 구원받으면요 자기에게 중요한 것이 딱 바뀌어요. Khi mà nhận được sự cứu rỗi thì người này thay đổi cái vị trí quan trọng trong tấm 네. lòng của mình 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao 구원받기 전에 Trước khi nhận được sự cứu rỗi 내가 중요하게 여겼던 그런 것들 많이 있지 đã có 않습니까? rất nhiều cái chúng ta đặt để xem là quan trọng 근데 이제는 정말 신령한 것에 관심이 가고 중요한 것으로 삼고 살아가잖아요. Nhưng mà sau khi nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta đặt để sự quan tâm của mình vào những điều thiêng liêng, những điều thuộc linh và đặt để vào những điều thực sự quan trọng ở trong 그러니까 이 đó. 사람이 얼마나 간절하게 확신 있게 외쳤으면 Người này có cái sự chắc chắn và tin tưởng biết bao 예? 동네 사람들이 다 따라갑니까? đến mức mà những người ở trong vùng đã đi theo người phụ nữ này đi ra. 정말 확실하게 외쳤던 거예요. Người này đã hô vang một cách rất rõ ràng và 또 chắc chắn 간절하게 외쳤던 거예요. và đã hô vang một cách rất khao khát 확실한 증인의 말은 힘이 있다 그러죠. Người ta nói rằng lời của nhân chứng rõ ràng thì sẽ có sức mạnh đúng không ạ? 누가복음 1장 우리 지난 시간에 찾았잖아요. Luca. 누가복음 1장. Ở trong sách Luca đoạn 1 lần trước chúng ta tìm 한국어 성경에는 ở trong kinh thánh tiếng Hàn có nói rằng 우리 중에 이루어진 사실에 관하여 이렇게 시작됩니다. được bắt đầu bằng câu là về sự thật được hình thành trong chúng ta. 누가는요 보고 들은 것을 기록해서 데오빌로라는 사람에게 서신을 썼습니다. 전도하기 위해서. Ai đó đã nghe và ghi chép lại và truyền giao cái bức thư tín này cho một người khác 누가가 쓴 서신이 두 가지가 있죠. Có hai bức thư mà Luca đã viết 잠깐만요.
사도행전 1장 보실까요? Công vụ các sứ đồ đoạn 1 à? 사도행전 1장. Công vụ các sứ đồ đoạn 1 à? 사도행전 1장. 데오빌로여, 내가 먼저 쓴 글에는 무릇 예수의 행하시며 가르치시기를 시작하신부터. Câu 1 à? Thưa ngài Theophilus, trong sách thứ nhất, tôi đã viết về mọi điều Đức Chúa Giêsu đã làm và dạy từ ban đầu. 그의 택하신 사도들에게 성령으로 명하시고 승천하신 날까지의 일을 기록하였노라. Cho đến ngày ngài được cất lên trời, sau khi ngài cậy Đức Thánh Linh mà gian dạy các sứ đồ ngài đã chọn. 예, 사도행전은 누가 기록했어요? Sách công vụ các sứ đồ là do ai đã ghi chép ạ? 누가가 기록했죠. Là Luca. 그래서 먼저 쓴 글에는 누가복음입니다. Và ở đây có nói rằng ạ, là trong sách thứ nhất ở đây chính là sách Luca đấy ạ. 예. 4복음서. 4 sách phúc âm à? 누가복음 있잖아요. Là trong đó có Luca đúng không ạ? 누가복음 내용이 깁니다. Nội dung ở Luca dài à? 그리고 사도행전도 내용이 길고요. Và nội dung ở trong công vụ các sứ đồ cũng dài à? 이 누가복음, 사도행전을 Luca và công vụ các sứ đồ à? 한 사람을 전도하기 위해서 Để 쓴 truyền giảng, 거예요. đã được viết để truyền giảng cho một người à? 한 사람을 건지기 위해서. Để cứu vớt một người à? 그래서 이 우리 중에 이루어진 사실, 그 확실히 입증된 경험한 그 사실을 누가가 데오빌로에게 전한 겁니다. Sự thật đã được hình thành trong chúng tôi và thông qua đời sống của mình có thể kiểm chứng được điều đó, và điều này đã được Luca viết lại và gửi cho Theophilus à? 우리가 믿고 있는 것은 Điều mà chúng ta đang tin à? 이 사실이거든요. Đó là sự thật à? 지금도 세계 정세가 Bây giờ tình hình chính trị ở trên thế giới à? 이 말씀대로 되어지고 있습니다. 그죠? Mọi thứ thế sự ở trên thế giới đều đang diễn ra giống như kinh thánh đúng không ạ? 예. 예. 그 챗 GPT Như ChatGPT 얼마나 많은 사람들이 쓰고 있습니까? hiện nay có biết bao nhiêu người đang sử dụng ứng dụng ChatGPT ạ? 사실은 우리가 쓰면 그 인공지능을 쓰면 쓸수록 Bình thường chúng ta càng sử dụng trí tuệ nhân tạo bao nhiêu 그 안에는 엄청난 많은 데이터가 쌓이게 되는 거예요. thì trong đó nó sẽ lưu trữ rất nhiều dữ liệu ạ. 그러니까 결국에는 그 안에 우리가 귀속이 될 겁니다. 그 아래에 들어가게 될 거예요. Cuối cùng là chúng ta sẽ 거기 지배를 받게 될 거예요. chúng ta sẽ bị cai trị, thống trị bởi nó 그 ạ. 카카오톡이라는 메신저 있죠. 그 저기 한국에. Ở bên Hàn Quốc thì có một cái ứng dụng nhắn tin gọi là KakaoTalk ạ. 보통 베트남에는 잘로를 많이 쓰죠. Giống như Việt Nam của chúng ta thì hay sử dụng Zalo đây ạ. 지금 한국에는 카카오톡을 진짜 많이 쓰잖아요. Bây giờ ở bên Hàn Quốc người ta sử dụng KakaoTalk rất nhiều đúng không 그러니까 ạ? 이제는 사람들이 많이 쓰게 되니까요. Và bây giờ bởi vì người ta sử dụng cái này rất 이제는 nhiều ạ. 다 그 카카오톡 없으면 못 사는 거예요. Nên là bây giờ nếu như không có KakaoTalk thì người ta không có thể sống được ạ. 회사에서도 Kể cả ở công ty 정부에서도 hay chính phủ. 그리고 자기 인증의 수단으로 카카오톡을 쓴다니까요. Và người ta sử dụng KakaoTalk như là một ấn chứng của bản thân ạ. 그러니까 그 사람들 많이 쓰니까요. Và khi mà người ta sử dụng cái đó nhiều ạ, 그 카카오톡 안으로 한국 사람들이 귀속이 되잖아요. thì giống như người Hàn Quốc bây giờ đang bị trực thuộc vào trong cái KakaoTalk luôn ạ. 이제 카카오톡 없으면 이제 문제가 되는 거죠. Và bởi vì như vậy phụ thuộc vào nó, lệ thuộc vào nó, nên là nếu như không có nó thì không có thể được ạ. 챗 GPT도 마찬가지. Kể cả ChatGPT cũng vậy ạ. 사람들이 많이 쓰면 쓸수록 Khi mà người ta càng sử dụng nhiều bao nhiêu ạ, 엄청난 데이터가 thì một cái lượng thông tin rất lớn 거기 쌓이고 sẽ được lưu trữ ở trong đó 빠르게 발전합니다. và nó sẽ phát triển lên rất nhanh ạ. 사람들이 그 속으로 귀속될 수밖에 없어요. Và con người thì không thể nào mà không lệ thuộc vào nó ạ. 없으면 못 산다 이 말이에요. Tức là không có nó thì không có thể sống được ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그래서 참 시대가 이렇게 되고 있어요. Thời đại của chúng ta bây giờ đang trở nên một thời đại như thế này ạ. 중국에서 지금 현금을 안 씁니다. Như bên Trung Quốc bây giờ người ta không sử dụng tiền mặt nữa ạ. 중국에서 이렇게 길거리에서 파는 그런 야채를 사더라도 Kể cả là chúng ta mua một mớ rau được bán ở bên đường ạ, 다 QR 코드 찍어요. người ta đều sử dụng mã QR để thanh toán ạ. 현금 내면은 잔돈을 안 줘요. Nếu như mà đưa tiền mặt người ta sẽ không có tiền lẻ để trả lại ạ.
대단하죠. rất là khủng khiếp đúng không ạ? 중국, 인도, Trung Quốc, Ấn Độ. 중국, 인도 인구를 다 합치면 30억이에요. Trung Quốc, Ấn Độ gộp dân số lại là đã 3 tỷ người rồi ạ. 대단하죠. Rất là khủng khiếp đúng không ạ? 3분의 1이 넘어요. Là hơn 1/3 dân số thế giới đấy ạ. 그 3명 중에 한 사람은 중국인 아니면 인도인이에요. Tức là trong 3 người thì cứ có một người là người Ấn Độ hoặc là người Trung Quốc ạ. 네. 근데 그 중국하고 인도에도 계속 생체 정보를 계속 모으잖아요. Nhưng mà kể cả ở bên Trung Quốc hay Ấn Độ thì người ta đang liên tục thu thập những cái thông tin sinh học đúng không ạ? Sinh trắc học. 미리 준비하는 거예요. Tức là người ta dự bị trước đây ạ. 왜냐면 생체 정보 그 데이터가 모여져 있어야지만 Bởi vì sau khi mà những cái thông tin sinh trắc học đó được thu thập ạ, 각 사람에게 표를 받게 할 때는 그 생체 정보가 필요하거든요. thì đến lúc mà gắn con chip ạ, người ta sẽ cần cái thông tin sinh trắc học này ạ. 예. 7년 환란 속에 들어가면 Khi mà đi vào trong 7 năm hoạn nạn ạ, 뭐 그때서 막 생체 정보 모으고 뭐 이게 아니에요. lúc đấy người ta mới bắt đầu thu thập thông tin sinh trắc học, không phải đâu ạ. 예, 7년 환란 들어가기 전에 Trước khi mà vào 7 năm hoạn nạn ạ, 모든 게 다 준비돼서 들어가는 거예요. người ta sẽ chuẩn bị sẵn sàng mọi công nghệ kỹ thuật để vào trong đó bắt đầu luôn ạ. 뭐 이제 표를 생체 칩에 대한 그런 기술이라든지 Kể cả những cái kỹ thuật về con chip gắn ở trên một cơ thể sống, 어떤 재반 준비 사항들 있잖아요. 다 준비하는 hay 거예요. là những cái hoàn cảnh điều kiện để người ta nhận thức về điều này cũng sẽ được ứng dụng hết ạ. 우리가 살고 있는 시대의 마지막 때 맞습니다. Thời đại của chúng ta đang sống làm thời đại cuối cùng, đấy là điều đúng đắn ạ. 아니 성경에서 그렇게 말하는데 Bởi vì Kinh Thánh đã nói như vậy rồi ạ. 어떤 사람은 막 마지막 때 이야기하면 싫어해요. Cũng có người khi mà nói về thời kỳ cuối cùng thì lại không thích ạ. 야, 저기 뭐 종말론자냐? Rồi kia là mấy cái người theo thuyết cái thuyết tận thế hay sao ạ? 아니 성경에서 말하니까 말하는 거지요. Đâu ạ? Mình là nói theo những gì mà Kinh Thánh nói thôi ạ. 만물의 마지막이 가까웠으니 Sự cuối, 너희는 뭐라고 했어요? Chúa đã nói là sự cuối cùng của muôn vật đã gần. 베드로전서에 Rồi cái gì tiếp theo ạ? 만물의 마지막이 가까웠으니 너희는 Sự cuối cùng của muôn vật đã gần. 정신을 차리고 Vậy hãy tỉnh thức, 근신하여 깨어 기도하라. cầu nguyện. 아니 초대교회도 Kể cả hội thánh đời đầu ạ. 우리의 신앙을 일깨우기 위해서 주님이 다시 오신다. 마지막 때라는 것을 강조했거든요. Cũng đã nhấn mạnh về việc Đức Chúa Giêsu sẽ quay trở lại và nhấn mạnh về thời kỳ cuối cùng để làm tỉnh thức đời sống đức tin của mình ạ. 당연히 우리의 무뎌진 그 신앙을 일깨우기 위해서 Vậy thì đương nhiên đối với chúng ta để có thể làm thức tỉnh một đức tin đang bị chai lì, 당연히 마지막 때라는 것, 주님 다시 오신다는 것을 기억해야 되는 게 맞는 거예요. thì chúng ta phải ghi nhớ rằng Đức Chúa Giêsu sẽ quay trở lại và chúng ta đang sống ở trong thời kỳ cuối cùng ạ. 예. 모든 것이 이렇게 풀어지리니 Khi mọi sự sẽ đều được phân giải ra, 너희가 어떠한 사람이 되어야 마땅하뇨? phải suy nghĩ xem anh em phải trở nên một người như thế nào. 베드로 후서에 기록되어 있습니다. Đây là nội dung được nó ghi chép trong 네. Phê-rơ 2 ạ. 마지막에 마지막 전쟁 또 핵 전쟁이 일어날 것을 말씀하시면서 Khi mà Chúa vừa nói về việc sẽ xảy ra cuộc chiến tranh hạt nhân cuối cùng ạ, 정신 차리라는 거예요. nói với chúng ta, cảnh báo chúng ta là phải tỉnh thức ạ, tiết độ ạ. 예. 어제도 Ngày hôm qua 우리 청년의 시간에 이제 그 요한계시록 13장에 대해서 공부를 했는데요. nhóm thanh niên có học nội dung ở trong Khải Huyền đoạn 13. 거기에 너무 구체적으로 기록돼 있잖아요. Ở trong đó được ghi chép một cách rất cụ thể đúng không ạ? 예. 저가 모든 자 Tất cả mọi người, già, trẻ, gái trai, nô lệ hay tự do 예. 이마나 오른손에 표를 받게 하고 sẽ phải nhận một con dấu ở trên tay phải hoặc trên trán ạ. 예. 이 표가 없이는 매매를 못하게 하니 Nếu như không có con dấu này sẽ không mua hay bán được ạ. 우리 베트남어 성경이요 1925년에 기록된 겁니다. Bản sách Kinh Thánh á, tiếng Việt của chúng ta được dịch ra lần đầu tiên vào năm 우리는 1925 ạ. 이제 2010년 버전을 쓰지만은 Mặc dù hiện tại chúng ta đang sử dụng cái bản 2010 ạ. 베트남어 성경이 최초로 개신교 성경이 1925년에 번역이 됐어요. Còn bản Kinh Thánh á, bản Kinh Thánh á, Tin lành được dịch ra tiếng Việt của chúng ta lần đầu tiên vào năm 1925 ạ. 한국어 성경은 1800년대 후반에 기록된 거고요. 1800년대 후반. Và còn sách Kinh Thánh bằng tiếng Hàn thì được ghi chép dịch ra bằng tiếng Hàn vào cuối những năm 1800 ạ. 거기 그대로 기록돼 있다니까요. Và trong đó cũng ghi chép y nguyên những nội dung như vậy ạ. 두 감람나무와 두 촛대가 죽었는데 하이. 열방이 그 시체를
4일 동안 목도한다고 돼 있잖아요. Trong đó có ghi rằng là giữa hai cây ô liu và hai chân đèn chết, thì hai người đó sẽ bị giết trước toàn dân chúng, đúng không ạ? 우리 시대 아니면은 그게 해석이 안 되죠. Nếu không phải là thời đại của chúng ta thì không có thể nào mà phân tích và giải nghĩa được nội dung này à? 100년 전만 생각을 해봐도 Chỉ cần nghĩ về 100 năm trước thôi à? 이게 그대로 이루어진다는 게 얼마나 놀라운 거예요. Cái việc mà nội dung mà chúng ta đã xem từ thời đó mà bây giờ nó đang xảy ra ở bây giờ là một điều kinh ngạc biết bao à? 예. 우리 개인의 운명도 Kể cả vận mệnh của cá nhân chúng ta 그대로 이루어질 거예요. cũng sẽ được ứng nghiệm y như vậy à? 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요 그 후에는 심판이 있으리니. Theo như đã định cho loài người phải chết một lần rồi chịu phán xét. 성경 말씀이 있는 그대로 다 이루어지는데 Mọi thứ nó đều được ứng nghiệm theo như lời Kinh Thánh à? 우리 사람에 대한 예언도 이루어질 거 아닙니까? Và chẳng phải là những lời Kinh Thánh nói về vận mệnh của cá nhân chúng ta cũng sẽ được ứng nghiệm hay sao à? 우리가 다 그리스도의 심판대 앞에 서리라. Tất cả chúng ta đều sẽ phải đứng trước tòa án phán xét của Đấng Christ à? 만물이 하나님의 눈앞에 벌거벗은 것 같이 드러난다고 했습니다. Mọi vật sẽ được bày tỏ lộ ra trước mặt Đức Chúa Trời như trần truồng à? 예수님의 눈은요 불꽃 같은 눈이다라고 돼 있죠. Trong Kinh Thánh có nói mắt của Đức Chúa Giêsu giống như tia lửa à? 주님 눈에는요 다 보이는 거예요, 다. Tức là trong mắt của Chúa có thể thấy được hết mọi việc à? 우리의 일생이 하나님 앞에서 다 계산될 겁니다. Cuộc đời của chúng ta sẽ được tính toán trước mặt Đức Chúa Trời à? 그래서 바르게 사는 게 필요하죠. Bởi vậy nên chúng ta cần phải có một đời sống đúng đắn, đúng không ạ? 하나님 앞에 다 드러납니다. Mọi thứ nó sẽ được lộ ra trước mặt Đức Chúa Trời à? 그래서 우리가 확실하게 간증할 수 있어요. Chúng ta có thể làm chứng một cách chắc chắn à? 물론 항상 주저되는 게 우리가 이렇게 전도하면은 그걸 받아들일까? Đương nhiên có cái mà làm cho chúng ta luôn chần chờ, có thể là không biết là mình truyền giảng như thế này, người đó có tiếp nhận không nhỉ? 싫어하지 않을까? Có người kia có ghét không nhỉ? 또 관계에 문제가 생기지 않을까? Hay là mối quan hệ của mình với người đó có trở nên vấn đề không nhỉ? 예, 물론 그 맞습니다, 그죠? Dạ vâng, đương nhiên cái sự lo lắng đó là cũng có à? 싫어합니다. Có thể người ta có thể ghét mình à? 그래도 Dẫu vậy à? 우리가 말해야 되잖아요. Nhưng chúng ta vẫn phải nói à? 아니 나는 좋아했습니까? 누가 나를 전도했을 때 나는 좋아했습니까? Mình có thích ai đó khi mà người đấy truyền giảng cho mình không ạ? 저는 1년 동안 말씀을 안 들었다니까요. Thầy đã mất 1 năm không có chịu nghe bài giảng à? 친구가 저를 전도했는데 Bạn thầy đã truyền giảng cho thầy à? 전도만 하면 싸워요. Nhưng mà mỗi khi bạn truyền giảng là thầy lại cãi nhau với nó à? 맨날 싸웠어요. Suốt ngày là cãi nhau luôn à? 안 들어요, 안 들어요. Không chịu nghe à? 1년 동안 안 들었어요. Suốt 1 năm là thầy đã ngoan cố đến cùng là không nghe à? 그러니까 뭐 싫어하는 게 당연하죠. Nên là đương nhiên cái việc khuyên là người đó có thể không thích à? 예수님이 전도할 때 예수님은 좋아했습니까? Khi mà Đức 사람들이 Chúa Giêsu truyền giảng thì người ta có thích Đức Chúa Giêsu không à? 얼마나 싫어했는데요. Người ta đã ghét biết bao à? 사도 바울은요. Còn sứ đồ Phaolô à? 얼마나 싫어했습니까, 사람들이. Người ta đã ghét biết bao à? 사도 바울도 구원받기 전에는 막 예수 믿는 사람들을 잡아 가두고 죽이려고 Mà 그랬잖아요. đến cả sứ đồ Phaolô trước khi nhận được sự cứu rỗi, sứ đồ Phaolô cũng đã bắt giam và giết những người tin Đức Chúa Giêsu, đúng không ạ? 예, 그것은 과정이고 Đó là quá trình thôi. 그건 과정이잖아요. Nó chỉ là quá trình thôi. 그런데 예수님이 우리에게 담대하라고 그랬죠. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã nói với chúng ta là hãy cứ can đảm mà. 세상에서 너희가 핍박을 당하나 Anh em sẽ bị thế gian bắt bớ, 담대하라. nhưng hãy can đảm. 왜요? Vì sao ạ? 내가 세상을 이기었노라. Vì ta đã thắng thế gian rồi. 이겼어요. Chúa đã thắng à? 이긴 전쟁입니다. Đây là một cuộc chiến đã giành phần thắng à? 십자가로 승리하셨느니라. Chúa đã giành phần thắng ở trên thập tự giá. 승리했잖아요. Chúa đã thắng à? 모든 죄와 사망의 권세를 이기셨잖아요. Ngài đã chiến thắng mọi quyền thế của sự chết và địa ngục à? 마귀의 후손이 Con cháu của ma quỷ. 뱀의 머리를 깬다고 그랬습니다. Ờ, 여자의 후손이 예수님이 뱀의 머리를 마귀의 머리를 깨신다고 그랬죠. Ở trong sách Kinh Thánh có nói là con cháu của người nữ sẽ giẫm nát đầu của con rắn, đúng à? 그죠? Đúng à? 그래서 내가 성경을 믿게 된 그 내용이 있잖아요. Có cái nội dung ở trong Kinh Thánh mà mình tin đấy ạ. 우리는 성경을 왜 믿었습니까? Tại vì sao mình lại tin sách Kinh Thánh à? 그냥 믿는 거 아니잖아요. Không phải là cứ thế mà tin, đúng không ạ? 예?
성경이 사실이기 때문에 믿었잖아요. Vì là Kinh Thánh là sự thật nên là mình tin đúng không ạ? 예, 내 마음에 확신을 줬던 그 말씀들이 있지 않습니까? Chẳng phải là trong lúc chúng ta nghe đã có một cái lời Kinh Thánh là giúp chúng ta xác 그거를- chứng và tin vào Kinh Thánh à? 그걸 말하는 거예요. Mà mình nói kể vào điều đó à? 어떤 사람은 스타벅스 데려가서 전도합니다. Có người thì dẫn đến quán Starbucks và truyền giảng à? 이 스타벅스가 주인이 누군지 아냐? Hỏi bạn mình là biết cái chủ sở hữu của quán Starbucks này là ai 이게 không? 유태인 회사예요, 유태인 Đây là 회사. công ty của người Do Thái à? 그러면서 전도할 수 있잖아. Và rồi sau đó từ đó có thể truyền giảng à? 어떻게든 거리를 만들어서 Nói chung là làm mọi cách để có cái để cầu nối để mình mở lời à? 전도할 수 있잖아요. Mình có thể truyền giảng như vậy đúng không ạ? 우리에게 이루어진 사실을 말하는 겁니다. Mình nói về một sự thật đã được hình thành trong mình à? 그리고 이 사마리아 여인이 Và người phụ nữ Samari này à? 가보라 안 했어요. 가보라. Không có nói với người ta là hãy đi xem ạ. 가보라 하면 안 돼요. Không được nói là hãy đi xem ạ. 와보라예요. Mà phải nói là hãy đến xem ạ. 그러니까 그 사마리아 여인이 예수님께 와보라. 그리고 같이 간 거예요. 같이. Tức là người phụ nữ Samari này đã nói với mọi người rằng hãy đến với Đức Chúa Giêsu và người phụ nữ này đã cùng đi với họ ạ. 어떤 사람은 전도를 많이 하시는데 Có người ạ thì có thể là truyền giảng nhiều ạ. 이거 들어봐 하고 그냥 냅두는 Rồi 사람이 bảo với người đó là hãy nghe thử cái này đi xong rồi kệ người đấy ạ. 유튜브 주소 보내줘요. Gửi cho địa chỉ link YouTube ạ. 그리고 뭐 USB 나눠줘요. Rồi gửi USB bài giảng ạ. 아 이거 꼭 들어봐, 꼭 들어봐. Nhất định phải nghe nha. 그게 뭐냐면 Đó là gì ạ? 가보라예요. 가보라. Hãy đi xem ạ. 가보라. Cái đấy là hãy đi xem ạ. 안 간다니까요. Người ta không đi đâu ạ. 같이 데리고 와야 돼요. Mình phải dẫn đến ạ. 예? 말씀 들을 때 Khi mà nghe bài giảng ạ, 같이 들어줘야 돼요. mình phải nghe cùng ạ. 예, 안 그러면 안 들어요. Còn nếu không là người ta không nghe đâu ạ. 들어도 집중할 수 Mà 없어요. cho dù có nghe thì cũng không tập trung được ạ. 관심이 일단 처음에는 없기 때문에 Tại vì từ ban đầu người này cũng chưa có thể có cái sự quan tâm được ạ. 관심 없는 얘기 듣는 게 진짜 힘든 거거든요. Mà nghe cái gì mình không quan tâm thì rất là chán ạ. 같이 들어줘야 돼요. Phải nghe cùng ạ. 네? 우리가 DVD로 전도 얼마든지 할 수 있죠. Chúng ta có thể truyền giảng bằng video bài giảng bất cứ khi nào ạ. 전도 집회만 기다리시면 안 됩니다. Mình không cần phải đợi đến mỗi đợt hội thảo Kinh 전도할 Thánh 사람이 để 있으면요. truyền giảng ạ. Khi mà có đối tượng để truyền giảng ạ, 바로 그냥 DVD 들으면 돼요. chúng ta chỉ cần dẫn người đó nghe bài 아니면 giảng bằng 상담하면 video 돼요. luôn ạ. Hoặc là tư vấn ạ. 아껴두지 마십시오. Chúng ta đừng để gom lại, tiết kiệm lại để đợi đến hội thảo Kinh Thánh ạ. 이 사람 12월 달에 전도해야지. Người này là để dành tháng 12 này. 아끼는 거예요, 아껴. Cái này là đang để dành đấy ạ. 아니, 바로 하시면 돼요. Không cần phải để dành, truyền giảng luôn cũng được ạ. 그리고 바로 우리가 먼저 밭가리를 해놓으면 12월 달에 다시 왔을 때 훨씬 더 잘 들어요. Và nếu như mà chúng ta mà cày xới tấm lòng của người đó trước thì đến lúc mà chúng ta dẫn người đó đến hội thảo Kinh Thánh tháng 12 thì người đó sẽ nghe với cái tấm lòng mở hơn rất nhiều ạ. 그래서 말씀을 뭐 DVD로 듣든 상담을 하든 bởi 같이 vậy, 해줘야 돼, 같이. bởi vậy nên dù là nghe bài giảng qua video hay là tư vấn thì chúng ta phải nghe cùng ạ. 같이 듣는 수고를 해줘야 돼요. Chúng ta cần phải có cái sự vất vả trong cái 우리 việc 꼭 nghe cùng ạ. 인도자만 같이 듣습니까? Nhưng mà có phải nhất thiết chỉ mỗi người dẫn dắt nghe cùng không ạ? 뭐 임원들이 같이 들어도 되고 Không ạ. Người ban phục vụ cũng có thể nghe cùng ạ. 주변에 또 같이 이렇게 시간 되시는 분들이 같이 들어주시면 얼마나 좋아요. Và anh chị em xung quanh mình có ai có thời gian nghe cùng được thì tốt biết mấy ạ. 같이 하는 거예요. Cái này là cùng nhau ạ. 그리고 강권하는 것도 필요하잖아요. Và cần phải có cái sự khuyên nài ạ. 그러니까 사마리아 여인의 말을 들은 거예요, 사람들이. Bởi vậy nên người ta mới nghe lời của người phụ nữ Samari này ạ. 그 별 볼 일 없는 사람의 외침을 누가 듣습니까? Đối với người không có quan trọng hay không có cái gì đáng mấy thì người ta có hét đến mấy, người ta có đi ra không ạ? 우리의 말도 마찬가지. Lời nói của chúng ta cũng vậy ạ. 우리의 말도요. 확신을 가지고 Lời nói của chúng ta 간절함으로 cần phải mang theo lòng khao khát và một sự chắc chắn ạ. 강권할 때 Khuyên nài ạ. 우리의 말을 듣게 돼 있어요. Thì người ta sẽ nghe lời mình ạ. 진리는 이기는 거예요. Chân lý thì sẽ giành chiến thắng ạ. 말다툼할 때요. Khi mà chúng ta cãi nhau ạ, 거짓말이 이길 것 같아요. 사실이 이길 것 같아요. chúng ta nghĩ rằng một lời nói dối sẽ thắng hay là lời sự thật sẽ thắng ạ? 거짓말은 절대 사실을 이길 수가 없어요. Nói dối không có thể nào mà chiến thắng sự thật được ạ. 거짓말을 계속 이제 거짓말을 그 사실로 만들려면은 계속 거짓말해야 되거든요. Lời nói dối để biến nó thành sự thật thì lại phải liên tục bao bọc nó bằng những lời nói dối nữa ạ. 거짓말을 가려야 되니까 계속 거짓말 더 Để có thể 커져요. che đi cái sự nói dối này ạ, thì lại phải luôn dùng cái sự nói dối giả dối khác để che đậy nó lại ạ. 사실이 이기는 거예요. Nhưng mà sự thật thì giành chiến thắng ạ. 그러니까 이 정직한 게 좋은 거예요. Bởi vậy nên cái sự 신앙에. chính trực trong đời sống đức tin là điều quan trọng ạ. 전도할 때도 Và trong việc truyền giảng cũng 우리 vậy ạ. 사실을 전하는 거니까 우리가 이긴다니까요. Vì chúng ta truyền giao ở đây là truyền giao sự thật nên chúng ta giành chiến thắng ạ. 자,
사도행전 18장을 보시죠. Chúng ta cùng mở công vụ các sứ đồ đoạn 18 ạ. 28절입니다. Câu 28 ạ. 이는 성경으로서 예수는 그리스도라고 증거하여 공중 앞에서 유력하게 유대인의 말을 이기밀러라. Vì ông đã công khai phản bác người Do Thái một cách mạnh mẽ, dùng kinh thánh minh chứng rằng Đức Chúa Giêsu chính là Đấng Christ. 예. 아볼로가 이 성경을 가지고 전도를 많이 했습니다. Apollo đã đem theo sách kinh thánh và truyền giảng rất nhiều ạ. 아볼로는요, 어려서부터 성경에 능한 학자예요. Apollo từ nhỏ đã là một nhà học giả về kinh thánh ạ. 24절에 Câu 24 ạ. 알렉산드리아에서 난 아볼로라 하는 유대인이 에베소에 이르니 이 사람은 학문이 많고 성경에 능한 자라. Bấy giờ có một người Do Thái tên Apollo quê ở Alexandria đến Epheso. Ông có tài hùng biện và am hiểu kinh thánh. 예. 근데 이 사람을 누가 전도했습니까? Và ai đã truyền giảng cho người này đây ạ? 아볼로가 성경은 많이 알았지만은 Mặc dù Apollo đã biết nhiều tri thức kinh thánh ạ, 구원은 못 받은 것 같아요. nhưng mà lại có vẻ như chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 그래서 25절에 보면은 Bởi vậy nên trong câu 25 ạ, 예수도 알았지만은 mặc dù người này cũng biết về Giêsu, 예, 요한의 세례만 알았잖아요. thế nhưng mà chỉ biết là người này là con của Giăng thôi đúng không ạ? 요한의 세례는 예수님에 대해서 자세히 알았지만 요한의 세례만 알고 있었잖아요. 예수님에 대해서 아는 사람이었지만 Mặc dù là Apollo biết về Đức Chúa Giêsu, nhưng mà ông chỉ biết báp tên của Giăng mà thôi ạ. 요한의 세례는 회개의 세례거든요. Báp tên của Giăng chính là báp tên về sự ăn năn tha tội ạ. 그러니까 전도 집회로 말하면 5일차예요, 5일차. Nếu mà nói về đợt hội thảo kinh thánh thì đó là bài thứ 5 đấy ạ. 죄 말씀이라고. Là bài tội lỗi ạ. 그것만 아는 거야. Apollo ở đây chỉ biết điều này ạ. 그런데 성령의 세례. Thế nhưng mà báp tên của Thánh Linh ạ. 예수님이 십자가에서 이루어 주신 그 세례. Đó chính là báp tên mà Đức Chúa Giêsu đã hoàn tất ở trên thập tự giá. 그걸 알아야 되잖아요. Ông phải biết đến cả điều đấy à? 속죄의 세례잖아요. Đó chính là báp tên của sự chuộc tội à? 그러니까 전도 집회 6일차를 모르는 거예요. Bởi vậy nên là Apollo không có biết cái nội dung chính ở trong bài số 6 à? 그래서 Bởi vậy nên 26절에 câu 26. 브리스가와 아굴라가 듣고 구원 못 받았거든요. 들어보니까 Ông bắt đầu giảng một cách dạn dĩ trong nhà hội, tức là ông chưa có nhận được sự cứu rỗi à? 그래서 데려다가 하나님의 도를 더 자세히 풀어 이르더라. Khi Peresin và Aquila nghe ông giảng, họ đem ông về nhà giảng nghĩa đạo Đức Chúa Trời cho ông càng kỹ càng hơn. 그러니까 브리스가와 아굴라가 Peresin và Aquila 성경을 얼마나 많이 잘 아는 거예요. biết kinh thánh rõ biết bao à? 아볼로를 상담했다니까요. Đến mức mà tư vấn cho Apollo à? 아볼로를 상담할 만큼 성경을 자세히 알았던 거예요. Tức là họ biết kinh thánh một cách kỹ lường đến mức mà tư vấn được cho Apollo à? 예, 여러분 우리가 이 성경을 말해줘야 되는 기회가 있다면 여러분들 설명해 줄 수 있겠어요? Nếu như mà mọi người có cơ hội để có thể giải thích kinh thánh cho một ai đó, liệu rằng mọi người có thể giải thích không ạ? 구약 성경을 열어서 Chúng ta mở sách Cựu Ước ra. 왜 성경을 배워야 되는지 설명해 줄 수 있겠어요? Chúng ta có thể giải thích cho người ta biết được lý do tại sao mà chúng ta phải học về sách kinh thánh không ạ? 하나님이 살아계신 증거가 무엇인지 Chứng cứ về sự tồn tại của Đức Chúa Trời, chúng ta có thể giải thích cho người đó không ạ? 설명해 줄 수 있겠어요? Chúng ta có thể giải thích không ạ? 왜 사람이 지옥 가는지, Tại vì sao người ta phải đi xuống địa ngục? 사람이 어떻게 해야 죄를 사할 수 있는지 Làm thế nào mà tội lỗi của con người có thể được tha? 그냥 와보라만 하실 거예요? Chúng ta sẽ chỉ nói là hãy đến xem thôi ạ. 와보라? Hãy đến xem. 그것도 Cái 좋지만은 đấy cũng tốt à? 내가 설명할 수 있는 그런 준비가 된 거 하고 Giữa cái việc mình có cái sự chuẩn bị để có thể giải thích trong trường hợp cần thiết, 내가 설명을 못해서 와보라고 하는 것하고 다르잖아요. với cái việc mà mình không thể giải thích nên mới bảo người đó là hãy đến xem thì nó khác nhau đúng không 우리는 ạ? 시골에도 가족들이 많이 사는데 Ở dưới quê của chúng ta thì có nhiều gia đình sống đúng không ạ? 어떻게 와보라고 할 수가 없잖아요. Chúng 어떻게 ta 와요? chúng ta không có thể nào mà bảo gia đình ở dưới quê xa xôi lặn lội lên được đây là hãy đến xem đúng không ạ? 비행기 표도 엄청 비싼데. Mà vé máy bay cũng rất là mắc đúng không ạ? 물론 오는 거 좋습니다. Đương nhiên cái việc đến đây cũng là điều tốt ạ. 그런데 못 오는 경우도 Tuy 있잖아요. nhiên cũng có trường hợp là không đến được ạ. 어떻게 해요? 어떻게? Vậy thì thầy làm thế nào ạ? 저한테 와보라. Lại bảo thầy là Chó thì hãy bảo. đến nhà em ạ.
저한테 와보라 해도 돼요. Mà có thể bảo thầy là hãy đến nhà em à? 건터에 와보라. Hãy đến Cần Thơ à? 야짱에 와보라. Hãy đến Nha Trang à? 와서 전도하라고. Rồi xong rồi đến đó truyền giảng à? 그것도 좋죠. Cái đó cũng là điều tốt à? 근데 내가 능력이 없어가지고 와보라 하는 거 하고 Nhưng mà 다르잖아요. 내가 능력이 없어서 와보라라고 할 수밖에 없는 것 하고 다른 거잖아요. nhưng mà nó khác với cái việc là mình không có năng lực nên là mình bắt buộc là phải nói là hãy đến xem, đúng không ạ? 네. 그리고 게다가 Và thêm vào đó 이 브리스길라는 자매입니다. 자매. Perisin là người chị em à? 네. 왜 브리스길라가 아굴라보다 먼저 나왔습니까? 이름이? Tại vì sao tên của Perisin lại được đặt trước Aquila? 아마 브리스길라의 열심이 아굴라보다 더 컸을 겁니다. Có lẽ rằng Perisin thì đã chăm chỉ lớn hơn về của Apollo 성경에 của Aquila. 질서에 대한 이야기를 할 때는 아굴라가 먼저 나와요. Khi mà trong sách Kinh Thánh nói về thứ tự trật tự ở đây thì nói tên của Aquila trước 근데 ạ. 일반적으로는 브리스길라가 다 먼저 나와요. Nhưng mà về mặt thông thường thì tên của Perisin toàn được xuất hiện trước ạ. 브리스길라의 믿음이 더 컸던 거예요. Tức là đức tin của Perisin lớn hơn ạ. 네, 우리가 자매님들도 성경 공부할 수 있습니다. Các chị em cũng có thể học sách Kinh Thánh 네, ạ. 물론 이제 우리 교회 안에서 또 성경에서는 Tuy nhiên đương nhiên là ở trong Kinh Thánh 예, 인도자를 형제를 세웁니다. thường thì người dẫn dắt sẽ là các anh em ạ. 그래서 여자 목사 없어요. Nên là không có mục sư là người nữ ạ. 그래서 성경에 여자 선지자가 나오죠. Ở trong sách Kinh Thánh thì có nói đến nhà tiên tri là người nữ, đúng không ạ? 어디 나옵니까? Ở trong sách nào đây ạ? 예, 사사기에 여선지 드보라 나오잖아요. Là các quan xét, ở trong sách các quan xét đó chính là nhà tiên tri Deborah, đúng không ạ? 그 남자를 세우는 것은 질서에 관한 문제지. Cái việc mà xây dựng người nam đó là liên quan đến vấn đề thứ tự ạ. 모든 신앙이 형제가 우월하다는 뜻이 아닙니다. Chứ không phải mang theo ý nghĩa là về mặt đức tin tất cả những người nam tốt hơn đâu ạ. 형제가 없으면 자매가 하는 거예요. Không có người anh em thì người chị em cũng làm ạ. 모임 인도할 사람 형제 없으면요. Nếu như 자매가 mà 하는 không 거예요. có người anh em trong buổi nhóm để dẫn dắt thì người chị em dẫn dắt ạ. 물론 이제 형제님이 기도하고 Đương nhiên là nếu có người anh em thì người anh em sẽ cầu nguyện 또 겉으로 드러나는 것은 하지만 và dẫn dắt ạ. Mặc dù là cái bên ngoài thì là như vậy ạ. 실제적인 일은 자매가 할 수 있다니까요. Nhưng mà trên thực tế về công việc làm thực tế có thể là các chị em làm 아니 ạ. 자매님들도 성경 공부할 수 있어요. Các chị em cũng có thể nghiên cứu học Kinh Thánh ạ. 성경 공부해서 성경에 능해서 Mình có thể nghiên cứu và thành thục với Kinh 설명해 Thánh 줄 수 있잖아요. và giải thích cho người ta, đúng không ạ? 그렇지 않아요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 죄에 대해서 복음에 대해 설명해 줄 수 있죠. Mình có thể giải thích về tội lỗi và tin lành cho người ta. 개인적으로 하는 것은 전혀 문제 없습니다. Cái việc mà giải thích về mặt cá nhân cho người ta thì không có vấn đề gì 모임 ạ. 가운데 인도하는 것이 문제인 거지. Chỉ là vấn đề trong cái việc mà chúng ta giải thích hay dẫn dắt trong một buổi nhóm nhiều người ạ. 몰라서 못 하는 거 하고 Giữa cái việc mình không biết và không thể 예, nên không thể, 알지만 더 좋은 방법을 찾고자 안 하는 것하고 với cái 다르죠. việc mà mình biết nhưng mà mình tìm một cái phương pháp tốt hơn nên là không làm thì nó là điều khác nhau ạ. 내일부터 Bắt đầu từ ngày mai 사무엘 학교 있습니다. chúng ta có trường học Samuel ạ. 자매님들 열심히 공부하셔요. Các chị em hãy học thật chăm chỉ siêng năng ạ. 그래야 형제님들도 열심히 할 거예요. Phải thế thì các anh em cũng mới siêng năng ạ. 형제님들이 열심히 하게 만드는 건 자매님들이에요. Cái để làm cho các người anh em có thể siêng năng đó là các chị em siêng năng ạ. 그 남자들은 이제 자존심 강하거든요. Bình thường thì người đàn ông thì sẽ có lòng tự trọng cao ạ. 아니 자매보다 못할 수는 없잖아요. Mình không thể để nào mà mình thua kém các chị em được, đúng không ạ? 자매보다 성경을 몰라요? Mình lại biết ít Kinh Thánh hơn các chị em ạ. 얼마나 창피한 겁니까? Đây là một điều xấu hổ biết bao ạ. 아니 형제님들이 알아야죠. Các anh em thì phải biết, đúng không ạ? 인도자가 Người dẫn dắt ạ, 필요한 구절을 찾을 수 있어야죠. phải biết được những cái câu Kinh Thánh cần thiết để tìm lúc 설명할 cần 수 thiết ạ. 있어야죠. Mình phải giải thích được về nội 그렇지 dung đó, 않아요? đúng không ạ? 아무것도 몰라요? Mình không biết gì ạ. 자매님들은 막 알아도 안 하는데, Các người chị em biết nhưng mà để im không có làm thôi, 그렇죠? đúng không ạ? 자매님들 열심히 하세요. Các chị em hãy chăm chỉ nha. 그럼 형제님들이 열심히 할 거예요. Với vậy thì các anh em cũng sẽ cùng chăm chỉ theo ạ. 자, 이 브리스길라와 아굴라 대단하잖아요. Perisin và Aquila rất là tuyệt vời, đúng không ạ? 아볼로를 성경으로 복음을 전했습니다. Họ đã truyền giao tin lành ở trong Kinh Thánh cho Apollo ạ. 베드로전서 3장에 Ở trong sách Phi-rơ nhất đoạn 3, 한번 찾아보시죠. chúng ta cùng tìm ạ. 베드로전서 3장. Phi-rơ nhất đoạn 3. 베드로전서 3장 Phi-rơ nhất đoạn 3.
15절입니다. Câu 15 ạ. 너희 마음에 그리스도를 주로 삼아 거룩하게 하고 너희 속에 있는 소망에 관한 이유를 묻는 자에게는 대답할 것을 항상 예비하되 온유와 두려움으로 하고. Nhưng hãy tôn cao Đấng Christ là Thánh, là Chúa trong lòng anh em, luôn sẵn sàng để trả lời những kẻ chất vấn về niềm hy vọng trong anh em, nhưng phải ôn tồn và trân trọng. 이 예비하는 것은요, Cái việc mà luôn sẵn sàng chuẩn bị ạ, 평소에 하는 거잖아요. đó là việc mình chuẩn bị từ thường nhật rồi ạ. 그렇죠? Đúng ạ. 예비하라고 했잖아요. Ở đây đã nói là luôn phải dự bị, chuẩn bị sẵn sàng ạ. 대답할 것을 예비하는 겁니다. Dự bị, chuẩn bị sẵn sàng về những cái để mình có thể trả lời ạ. 말을 준비하는 거예요. 말. Tức là chuẩn bị lời nói ạ. 그 사무엘하께서 하는 거잖아요. Và điều đó là cái mà chúng ta đang sắp tới chuẩn bị ở trong Samuel đúng không ạ? 디도서 3장도 한번 Chúng 보시죠. ta cùng mở sách Tít đoạn 3. 디도서 Tít 3장. đoạn 3. 디도서 3장 Tít đoạn 3, 14절입니다. câu 14 ạ. 또 우리 사람들도 열매 없는 자가 되지 않게 하기 위하여 필요한 것을 예비하는 좋은 일에 힘쓰기를 배우게 하라. Anh em tín hữu chúng ta phải học tập chú tâm vào việc lành để cung ứng những trường hợp có nhu cầu cấp bách, chứ đừng sống một cuộc đời không kết quả. 여기 예비하는 거잖아요. 예비. Ở trong này cũng có nói là hãy chuẩn bị ạ, dự bị. 필요한 것을 예비해야 돼요. Mình cần phải chuẩn bị, dự bị về những trường hợp cần thiết, cho những trường hợp cần thiết ạ. 대답할 것을 준비해야 되는 겁니다. Tức là mình phải chuẩn bị những cái để mình có thể trả lời. Đúng không ạ? 개미가 Con kiến ạ, 겨울을 대비해서 nó sẽ dự bị cho mùa đông trước ạ. 예비하잖아요. Đúng ạ? 여름에 예비하는 거예요. Nó dự bị sẵn vào mùa hè. 그래서 우리가 필요할 때는 예비가 안 돼요. Lúc mà cần thiết ạ thì chúng ta không. 필요할 때는 그 때가 되면은 그때는 예비할 수가 없어요. 시간이 없습니다. Để đến lúc mà cần nó rồi ạ mà chúng ta mới chuẩn bị thì đã trễ rồi ạ. 의사가 Như bác sĩ ạ, 공부를 많이 하잖아요. người ta phải học rất nhiều đúng không ạ? 의사가 공부하는 기간이요. Thời gian mà một bác sĩ học tập ạ, 한국에서는 như ở bên Hàn Quốc ạ, 13년 정도 걸린다고 그래요. là mất 13 năm ạ. 예. 대학 대학교도 6년 동안 공부해야 되고. Học ở đại học 6 năm ạ. 또 그것만 졸업하는 게 아니에요. Nhưng không phải cứ thế mà tốt nghiệp được đâu ạ. 병원에 가서 6년 동안 또 그 수련을 해야 됩니다. Rồi sau đó là phải luyện nghề ở bệnh viện trong 6 năm nữa ạ. 그래서 사람의 생명을 살릴 수 있는 그런 준비가 되는 거예요. Rồi mới có thể có cái để chuẩn bị sẵn sàng cho việc cứu vớt sinh mạng của người khác ạ. 예. 우리는 어떻게 뭐 바로 사람을 살릴 수 있습니까? Thế như chúng ta làm thế nào để có thể mà ngay lập tức cứu vớt linh hồn được đây ạ? 준비하지 않고 Chúng ta không có chuẩn bị gì. 그 사람을 살리기 위해서 애를 쓰고 있지 않은데 어떻게 사람을 영혼을 살릴 수가 Không có 있겠어요? sự chuẩn bị gắng sức ạ thì làm sao mà có thể cứu vớt được linh hồn đó ạ? 사람을 살리는 의사가 Một bác sĩ để cứu được một mạng 얼마나 sống ạ, 많은 준비를 하고 고생을 phải 합니까? có cái sự chuẩn bị và vất vả biết bao ạ. 예. 우리도 이 전도하기 위해서 준비해야 되는 거예요. Chúng ta cũng cần phải chuẩn bị để có thể truyền giảng được ạ. 당연하죠. Đó là điều đương nhiên ạ. 네. 자, 그리고 Và nữa, 이제 우리 전도할 때요. khi mà chúng ta truyền giảng ạ, 이 선물도 이용하는 것이 좋겠죠. chúng ta mà sử dụng thêm cả quà nữa thì cũng tốt ạ. 잠언 19장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Châm ngôn đoạn 4 ạ. 잠언 19장입니다. Châm ngôn đoạn 19 ạ. 잠언 19장 6절. Đoạn 19 câu 6 ạ. 너그러운 사람에게는 지혜를 구하는 자가 많고 선물 주기를 좋아하는 자에게는 사람마다 친구가 되느니라. Có nhiều kẻ tìm ơn của người hào phóng và mọi người đều là bạn của kẻ hay ban tặng. 선물 주는 사람 다 좋아하잖아요. 그죠? Những mọi người ai cũng thích nhận quà đúng không ạ? 잠언 18장 Châm ngôn đoạn 18 ạ. 16절입니다. Câu 16 ạ. 선물은 그 사람의 길을 너그럽게 하며 또 존귀한 자의 앞으로 그를 인도하느니라. Tặng vật của một người dọn đường cho người ấy và dẫn người đến trước mặt kẻ quyền thế. 선물이 존귀한 자 앞으로 인도하잖아요. Tặng vật
dẫn mình đến trước mặt người quyền thế, đúng không 우리도 ạ? 보면은 전도 잘하시는 분들 보면요. Khi mà chúng ta nhìn vào những anh chị em mà truyền giảng giỏi 아, 이거 적절한 선물을 다 잘하시는 것 같아요. thấy rằng là mọi người rất là hay tặng quà 이게 너무 đúng 큰 thời điểm 선물, ạ. 너무 큰 선물은 좀 부담스러워요. Những cái món quà gì nó lớn quá thì hơi gây gánh nặng cho 그걸 người ta. 받으면서도 Tại vì kể cả khi mà người ta nhận quà lớn như vậy 의심하게 되죠. người ta cũng có thể là cảm thấy nghi hoặc, đúng không ạ? Thắc 왜 mắc, 나한테 이런 선물을 주지? tự dưng lại tặng mình quà mắc tiền thế này nhỉ? 아, 전도하려고 그러나? Định làm gì mình à? 무슨 Định nhờ cái gì à? 조건이 있을 것 같은데? Hay có cái điều kiện gì kèm làm sao nhỉ? 그러니까 너무 큰 거 말고 부담스러운 거 말고. Ấy là thay vì những cái món quà nó lớn quá, giá trị cao quá để mọi người gánh nặng thì 작지만 mình có thể chuẩn bị những cái món quà nho nhỏ. 선물하는 게 사실 어렵습니다. Thực ra là để tặng một món quà thì có thể 선물 해보셨어요? có thể hơi khó, bởi vì là 선물하려고 보면은 아, 이거 뭘 해야 되지? như khi 어려워요. tặng quà thì thường thì chúng ta sẽ suy nghĩ rằng là 그리고- để tặng món quà gì đây nhỉ? 아무거나 주면 안 되잖아요. Và với lại là không có thể nào mà tặng bất cứ cái món quà nào, 그 đúng không ạ? 사람한테 필요한 걸 줘야지 진짜 좋은 선물 되잖아요. Phải tặng cái món quà cần thiết cho người đó thì nó mới có thể trở thành cái món quà tốt, đúng không ạ? 선물하려고 보면은 그 사람에 대해서 많은 생각을 해야 돼요. Nên khi mà tặng quà thì chúng ta cũng phải suy tư rất là nhiều xem cái món quà nào phù hợp cho người đó ạ. 그러니까 이 선물이 이게 맞는 선물을 탁 하면 이게 마음이 열린다니까요. Khi mà tặng đúng cái món quà mà người đó thích thì tấm lòng của người đó được mở ra. 그래서 이제 적당한 선물을 자주 하는 것이 필요하죠. Nên là chúng ta cũng cần phải thường xuyên có những cái món quà một cách phù hợp đúng thời điểm. 불의의 제물로 친구를 사귀라고 했습니다. Chúa nó đã có nói rằng ở trong Kinh Thánh là hãy dùng của cải bất nghĩa mà kết bạn, đúng không ạ? 돈 많이 벌어서 뭐 하실 거예요? Kiếm nhiều tiền như vậy sau đó là mình sẽ định làm gì với nó đây ạ? 오토바이도 사고, Mua xe máy, 핸드폰도 사고. mua điện thoại. 근데 이제 전도하는 거는 다 남는 거잖아요. 그죠? Nhưng mà cái việc truyền giảng của chúng ta đều là những cái việc sẽ đọng lại đời đời. 그래서 어떤 사람은 이 적금을 전도 통장을 만들어서 거기다 적금을 하는 거예요. Có người còn làm nguyên một cái sổ tài khoản mang tên là để truyền giảng và mỗi tháng thì sẽ cho mỗi cái hạn mức mà mình đã định ra cho vào cái sổ đó riêng ạ. 예, 돈을 이제 갑자기 이렇게 선물하는데 많이 쓰면 돈이 없잖아요. Tại vì thường nếu đột xuất khi mà mình cần mua quà thì có thể là lúc đấy mình không có tiền. 그러니까 평소에 이제 월급에서 얼마를 따로 이렇게 조금씩 모아놓습니다. Nên là thường nhật là mỗi tháng khi mà có lương thì mình sẽ chia ra một cái khoản nhỏ và cho tiết kiệm vào đấy để sẵn khi mà trường hợp cần lấy ra. 그래서 이 돈은 이제 전도하는데 쓴다. Sau đó là cái tiền này với mục đích là như đã được đặt ra là sử dụng trong việc truyền giảng. 예, 그러면 이제 더 이렇게 잘 쓸 수가 있죠. Thì giúp mình có thể sử dụng một cách tốt hơn, đúng không ạ? 무리 없이. Mà không có một cái sự gánh nặng. 그리고 우리가 반복해서 하는 거예요, 전도는. Và việc truyền giảng của chúng ta cũng là liên tục lặp lại. 사도행전 14장을 찾아보시죠. Chúng ta cùng mở sách Công vụ các sứ đồ ạ. 사도행전 14장. Công vụ các sứ đồ đoạn 14 ạ. 사도행전 14장 Công vụ các sứ đồ đoạn 14 ạ. 19절입니다. Câu 19 ạ. 유대인들이 안디옥과 이고니온에서 와서 무리를 초인하여 돌로 바울을 쳐서 죽은 줄로 알고 성 밖에 끌어내치니라. Bấy giờ có mấy người Do Thái từ Antioch và Iconi đến xúi giục dân chúng, họ ném đá Phao-lô. 제자들이 둘러섰을 때에 바울이 일어나 성에 들어갔다가 이튿날 바나바와 함께 더베로 가서 복음을 그 성에서 전하여 많은 사람을 제자로 삼고. Tưởng ông đã chết nên kéo ông ra ngoài thành, nhưng khi các môn đồ đang tụ họp quanh Phao-lô thì ông vùng dậy và đi vào thành. Hôm sau Phao-lô đi cùng Barnaba đến Đệt-bơ. 예, 사도 바울이요. 오늘도 전도했고 다음 날도 전도한 거예요. Sứ đồ Phao-lô hôm nay cũng truyền giảng mà ngày hôm sau cũng truyền giảng. 초대교회 성도들은 Các tín hữu ở hội thánh đời đầu 날마다 전도했어요. đã truyền giảng mỗi ngày. 예, 물론 사도 바울이 진짜 큰 일을 당했잖아요. Sứ đồ Phao-lô mặc dù đương nhiên là đã gặp phải một chuyện rất lớn. 이 돌을 맞았습니다. Ông đã bị ném đá. 실제 죽었어요 이때. Trên thực tế là lúc này ông đã chết. 그래서 갈라디아서에 보면 셋째 하늘에 올라갔다는 그런 고백을 하고 있잖아요. Bởi vậy nên trong Galati có một lời bộc bạch rằng ông đã lên tầng trời thứ 3, đúng không ạ? 그런데도 전도했잖아요. Nhưng mà ông vẫn truyền giảng, đúng không ạ? 전도는 Việc truyền giảng
반복해서 하는 겁니다. là việc liên tục lặp lại à? 한 번에 절대 안 됩니다. Tuyệt đối không có thể nào mà được ngay từ một lần đầu ạ. 그 벨릭스라는 사람 있죠. 벨릭스. 사도행전 Chúng ta cùng mở các công vụ các sứ đồ 24장입니다. đoạn 24 ạ. 24장 26절입니다. Câu 26 ạ. 동시에 또 바울에게서 돈을 받을까 바라는 거로 더 자주 불러 같이 이야기하더라. Đồng thời Felix cũng hy vọng Phaolô đút lót tiền cho mình. 예, 물론 이제 잘못된 동기로 사도 바울을 만났지만은 Mặc dù đương nhiên là người này đã gặp sứ đồ Phaolô với một động cơ xấu ạ. 예, 근데 이제 자주 만나서 계속 사도 바울 전도했잖아요. Nhưng mà người này Phaolô cũng liên tục gặp để truyền giảng đúng không ạ? 그래서 이 전도는 한 번에 길게 하는 게 아니고요. Việc truyền giảng là không phải là một lần rồi dài ra trong một lần ạ, 예, 조금씩 mà cứ từng chút 자주. một ạ, thường xuyên ạ, 반복적으로 하는 거예요. liên tục lặp lại. 그래서 우리가 자주 만나고 있는 사람, 평소에 만나고 있는 사람이 사실은 전도하기 가장 좋은 Bởi vậy 사람이에요. nên là cái người mà chúng ta thường nhật hay gặp ạ, đó là cái đối tượng tốt nhất để chúng ta có thể truyền giảng ạ. 내가 지금 걔 자주 만나는 사람, Người mà mình đang thường xuyên có thể gặp ạ, 그 사람을 전도하셔야 돼요. mình phải truyền giảng cho người đó ạ. 그게 전도 가장 쉽게 하는 대상이에요. 그 사람이 Đó chính là cái đối 할 tượng 수 있는. để mình có thể dễ dàng truyền giảng nhất ạ. 이 자동차를 판매하는 판매원들이 있습니다. Những cái nhân viên bán xe hơi ạ, 예, 그 사람들 những người đó ạ, 보통은요 44% 판매원의 44%는 한 번만 얘기하고 안 산다 그러면은 포기한다 그래요. thường thì trong số đó 44% nhân viên bán xe hơi sẽ chỉ khuyên khách hàng một lần rồi người ta từ chối thì sẽ không nói lại lần hai ạ. 그리고 두 번 권유해서 포기하는 사람들도 있고 Và cũng có những người là khuyên 2 lần rồi mới từ bỏ ạ. 세 번 권유해서 포기하는 사람도 있어요. Cũng có những người khuyên 3 lần rồi mới từ bỏ ạ. 그리고 영업사원의 80%가 Nhưng mà 세 번만 이야기하고 80 그 이상 안 한대요. thấy bảo rằng 80% những nhân viên bán hàng xe hơi sẽ chỉ khuyên đến lần thứ 3 rồi từ bỏ ạ. 그런데 자동차를 사는 사람들은요. Tuy nhiên đối với những người mua xe hơi ạ, 한 5번에서 8번 정도 평균 5번에서 8번 정도 이 만나서 고민을 한답니다. người ta sẽ bắt đầu phân vân về cái việc mua xe trong khi mà chúng ta gặp người đó đến lần thứ 5 hoặc đến lần thứ 8 ạ. 그러니까 최소 5번 정도는 이제 알아보고 상담받고 그 이후에 결정한다는 거예요. Tức là ít nhất là phải đến lần gặp thứ 5 thì người này mới bắt đầu là có cái sự quan tâm và thử muốn tìm hiểu xem ạ. 그래서 이 영업사원 중에 4번 이상 권유하는 사람들이 많은 자동차를 판다고 그래요. Bởi vậy nên là những nhân viên bán hàng khuyên khách hàng trên lần thứ 4 ạ thì là những nhân viên mà bán được nhiều sản phẩm nhất ạ. 이게 전체 자동차 판매 매출 중에 80%가 4번 이상 권유하는 그 소수의 세일즈맨을 통해서 달성한다는 거예요. Tức là trong số nhân viên bán hàng xe hơi ạ, thì trong số đó cái con số 20% nhỏ của cái số lượng mà bán hàng của nhân viên đó thì chỉ có 그러니까 전체 매출의 80%가 4번 이상 권유하는 직원들에 의해서 만들어진다. tức là 80% cái số lượng doanh thu bán được xe hơi là dựa vào những người mà đã khuyên khách hàng trên lần số 4 à. 여기 부동산 하시는 분도 계시잖아요. Ở đây cũng có người từng làm bất động sản đúng không ạ? 4번 이상 해보세요. Mình cứ thử khuyên người ta mua nhà trên 4 lần đi ạ. 끝까지 해보세요. Cứ khuyên đến khi nào mua thì thôi ạ. 그리고 평소에 관계도 좋게 하고 커피도 좀 사주고. Bình thường thì cũng vẫn cứ giữ mối quan hệ tốt với khách hàng, rồi mua cà phê. 관계가 좋으면은 Người mối quan hệ tốt à? 그 다른 사람한테 안 하고 관계 좋은 사람한테 한다니까 계약을. Thì thường nếu như mà khi sau này người ta đã có cái ý định muốn mua nhà thì người ta sẽ không đến với những người mà mình không quen mà đến với những người mà có mối quan hệ tốt và quen rồi để mua đúng không ạ? 전도는 특별할 때 하는 것이 아니라 평소에 하는 거잖아요. Việc truyền giảng không phải là để dành những dịp đặc biệt mới làm mà 평소에 là 하는 từ 겁니다. thường nhật ạ. 그리고 thường nhật 끝까지 해야 돼요. và 끝까지. làm đến cùng ạ. 주의 죽으심을 오실 때까지 전하는 것이니라. 고린도전서 11장 보세요. Ở trong sách Cô-rin-tô nhất ạ. 고린도전서 11장 Cô-rin-tô nhất đoạn 11 ạ. 고린도전서 11장 Cô-rin-tô nhất đoạn 11 ạ.
26절입니다. Câu 26 ạ. 너희가 이 떡을 먹으며 이 잔을 마실 때마다 주의 죽으심을 오실 때까지 전하는 것이니라. Vậy mỗi lần anh em ăn bánh này, uống chén này thì rao giảng sự chết của Chúa cho đến lúc Ngài đến. 예, 성찬식의 목적이 Mục đích của lễ tiệc thánh 그 은혜를 기억하고 복음을 전하게 하기 위한 것이 있는데 đó chính là để ghi nhớ về tin lành và sự hy sinh của Chúa. 언제까지 복음 전해요? Nhưng mà mình truyền giao tin lành đến khi nào ạ? 주님 오실 때까지. Cho đến khi Chúa đến 주님 만날 때까지 Cho 복음 đến khi 전하는 gặp 거예요. Chúa khi gặp Chúa. 예, 전도는요 우리 살아있을 동안 계속하는 겁니다. Việc truyền giảng là việc chúng ta cứ làm khi mà chúng ta còn sống 그리고 전도가 안 된다고 실망하지 마십시오. Mà chúng ta cũng đừng thất vọng khi mà không truyền giảng được 전도하다 보면은 Khi mà chúng ta truyền giảng 약속을 어기는 사람들을 무수하게 만납니다. chúng ta sẽ gặp vô vàn những người thất hứa. 예. 아니 이번에 수양회 오기로 한 사람들도 Kể cả, 약속 어기잖아요. kể cả cũng có những người đã hứa đến hội tu dưỡng mùa hè lần này cũng Đúng. thất hứa đúng không ạ? 그럼 화가 나요, 화가. Khi mà bị thất hứa thì chúng ta cũng A니. có thể nổi cáu 아니 약속했잖아요. Rõ là hứa với mình rồi. 아빠 온다고 약속했잖아요. Bố hứa với con bố đi rồi mà. 화내. Rồi mình đổi cáu 그러면 안 되는 거예요. Như vậy thì không được 왜냐면 전도가 거기서 막 끝나는 게 아니거든요. Bởi vì việc truyền giảng thì không phải chỉ dừng lại ở mỗi đấy 다음에 또 해야 되잖아요. Lần sau thì mình vẫn phải làm tiếp 약속을 어기면 Nếu như mà người đó thất hứa 예? 그 어긴 사람이 thì cái người thất hứa 마음이 편할까요? 불편할까요? trong lòng có thoải mái hay là không thoải mái 당연히 불편하죠. Đương nhiên là không thoải mái 자기가 너무 가기 싫어가지고 이제 약속을 어겼지만 한편에는 불편한 게 있는 거예요. Tức là bản thân rất không muốn đi nên mới từ chối nhưng mà một phần trong tấm lòng cũng cảm thấy không thoải mái 그러니까 그런 것들이 쌓이면은 Những cái đó khi mà nó tích tụ lại 나중에는 그 말을 들어줄 수밖에 없어요. thì sau này không thể nào mà không nghe lời được 그래서 실망하면 안 됩니다. Nên mình không được thất vọng 예, 예수님도 사도 바울도 실망하지 않았습니다. Sứ đồ Phaolô hay là kể cả Đức Chúa Giêsu cũng đã 네. không thất vọng 전도 대상이 많아야 돼요. Mình phải có nhiều đối tượng để truyền giảng 그러니까 한 사람만 바라보고 계속 전도하면요, 그 실망이 큰단 말이에요. 크단 Nếu như mà 말이에요. mình chỉ nhìn vào một đối tượng và tập trung vào đối tượng đó để truyền giảng không thì cái sự thất vọng của mình sẽ lớn 전도 대상이 많아야 됩니다. Mình phải có nhiều đối tượng để truyền 그래서 giảng 정신없이 전도해야 돼요. Mình phải truyền giảng một cách 네. bận rộn 그럼 실망할 시간이 Nếu 없어요. vậy thì mình sẽ không có thời gian để thất vọng 이 사람도 저 사람도 계속 전도하니까 Mình liên tục truyền giảng người này người kia 언젠가 되겠지. Rồi khi nào đó, đến khi nào đó sẽ được 또 잘 되는 사람들 보고 이제 또 기쁨을 느끼고. Và nhìn vào những trường hợp tốt thì chúng ta được niềm vui 그리고 이 전도의 구체적인 목표와 기간을 이렇게 만드는 것도 좋겠죠. Và chúng ta cũng cần làm ra mục tiêu cụ thể cũng như thời gian trong việc truyền giảng đúng không 네. Thời 그리고 좀 여유롭게 전도하는 게 필요합니다. Chúng ta cũng cần phải có cái sự truyền giảng một cách thư thái 그 내년 학예 수양회가 우리 4월 30일부터 시작되거든요. Hội thảo kinh thánh mùa hè năm sau của chúng ta sẽ bắt đầu từ tháng 4 벌써 거기 확답받은 분도 있더라고요. Chưa gì đã có những người đã đồng ý tham gia hội tu dưỡng mùa hè năm 일단 sau 약속을 받을 때 Khi mà chúng ta nhận lời hứa 급하게 전도하면은 chúng ta 부담스럽죠. nếu như ví dụ chúng ta mời người ta tham gia mà 네. chúng ta mời một cách gấp gáp thì người ta có 그러니까- thể gánh nặng đúng không 기간을 좀 많이 두고 Nên chúng ta phải mời trước 들어보자고 권유하면요. khuyên từ trước 좀 부담이 덜해요. 쉽게 약속을 받을 수가 있어요. thì người ta bớt gánh nặng hơn và có thể dễ dàng 그래서 đồng ý hơn 이제 만날 때마다 Nên mỗi khi mà chúng ta gặp 이거 3달 남았다. thì chúng ta có thể nhắc bạn là còn 3 tháng nữa thôi, 2달 남았다. còn 2 tháng nữa thôi, 한 달 남았네. giờ còn 1 tháng nữa nhỉ? 알려주는 거야. 약속했지. Cậu hứa tớ rồi đúng không? 그 내가 다 등록해놨어. Tớ đăng ký hết rồi, 버스표 다 끊어놨어. tớ cũng đặt cả chỗ ngồi trên xe buýt rồi 취소 안 됩니다. nên là không được hủy đâu nha. 멀리 약속하면은 Nếu như mà chúng 지혜롭죠. ta hẹn trước mọi người từ xa thì sẽ đỡ gánh nặng cho người ta hơn 그리고 사도 바울은 모든 것을 사용해서 복음을 Và 전했습니다. sứ đồ Phaolô đã tận dụng mọi cách để có thể truyền giảng 모든 인간관계를 sử dụng 사용하고 cái mối quan hệ con người 자기가 로마 시민이라는 것을 또 이용해서 và 전도했잖아요. sử dụng cả quyền công dân Roma của mình để truyền giảng đúng không ạ? 예, 사도 바울이 빌립보 감옥에 갇혔을 때 Khi mà sứ đồ Phaolô bị nhốt ở trong tù ở Philip 매를 맞고 감옥에 들어갔거든요. sứ đồ Phaolô đã bị đánh và bị nhốt trong ngục 근데 그 감옥에서 전도됐잖아요, 그죠? Nhưng mà sứ đồ Phaolô đã truyền giảng được ở trong ngục đó đúng không ạ? 그리고
나올 때는 Và 감옥에 khi- 나올 때는요. Khi mà ra khỏi ngục 자기 로마 시민권자라고 밝혔거든요. lúc đó sứ đồ Phaolô đã bộc bạch rằng mình có quyền công dân của Roma. 야, 너희가 로마 사람인 나를 죄도 정치 않고 이렇게 해놓고 때리고 감옥에 가두고 그냥 나가라고 하냐? Các anh chưa tra xét mà đã đánh tôi và nhốt vào trong ngục, rồi sau đó lại cứ thế rồi thả tôi ra mà được hay sao? 로마 신분, 로마인이라고 하는 그 신분도 활용한 거예요. Tức là sứ đồ Phaolô cũng đã tận dụng cả cái quyền công dân Roma. 우리가 한국 문화 좋아하시는 분도 있잖아요. Như anh chị em của chúng ta ở đây cũng có người thích văn hóa Hàn Quốc đúng 한국어에 không ạ? 대한 관심도 많고 Cũng có người là quan tâm đến tiếng Hàn ạ. K-팝 좋아하는 사람도 있고 Ở ngoài kia cũng có những người thích K-pop 그런 것도 활용할 수 있죠. Chúng ta cũng có thể tận dụng những cái đó 사도 바울은 모든 것을 활용해서 전도한 겁니다. Sứ đồ Phaolô đã tận dụng mọi thứ để truyền giảng 근데 왜 감옥에 들어갈 때는 로마 사람이라고 얘기 안 했을까? Nhưng mà tại sao lúc vào trong tù sứ đồ Phaolô lại không nói rằng mình là người Roma? 잊어버렸나? Có phải là sứ đồ Phaolô quên không ạ? 나중에 생각났나? Hay là sau này mới nhớ ra? 원래 로마 사람은요, 그 재판하지 않고 때리거나 옥에 가두면 안 돼요, 법으로. Vốn dĩ là theo luật là những người Roma thì sẽ không có bị đánh hay bị nhốt vào ngục nếu như mà chưa có cái sự phân xét rõ ràng 여기도 외국인에 대한 그런 법이 다르잖아요. Và đối với ở đây về luật về người nước ngoài cũng khác đúng không ạ? 사도 바울은 왜 감옥에 들어갈 땐 그거 활용을 안 했을까? Tại vì sao lúc mà bị nhốt vào trong ngục sứ đồ Phaolô lại không tận dụng điều này ạ? 그러니까 사도 바울은요, Đối với sứ đồ Phaolô 로마 시민권자라는 것을 개인을 위해 사용한 게 아니에요. không có sử 나를 dụng 위해서. quyền công dân La Mã vì cá nhân mình 그거를 복음 전하는 데 사용한 겁니다. mà sứ đồ Phaolô sử dụng để truyền giảng 아마 사도 바울 그렇게 생각했을 것 같아요. Có lẽ rằng sứ đồ Phaolô đã suy nghĩ như vậy 감옥에 들어가게 되면서 Khi mà bị đi vào tù 이게 뭔가 하나님의 뜻이 있는 것 같다고 분명히 생각을 했을 것 Sứ 같아요. đồ Phaolô có lẽ đang nghĩ rằng kiểu gì cũng có ý muốn của Đức Chúa Trời ở đây 물론 매를 맞아야 되지만은 Đương nhiên là phải đương nhiên là bị đánh 정말 그 감옥에 들어가는 끔찍한 일을 겪어야 되지만 Và mặc dù là phải chịu cái chuyện khủng khiếp ở trong ngục tù 여기에 하나님 뜻이 있을 거라는 확신을 했던 것 같아요. Nhưng mà có lẽ rằng ông đã có niềm tin chắc chắn rằng có ý muốn của Đức Chúa Trời ở đây 그래서 간 거예요. Vì thế nên ông mới đi đến đó 안 그러면은 야, 나 로마 시민권자인데 이거 너희들 이렇게 하면 안 돼. 분명히 이렇게 얘기하죠. Nếu không thì kiểu gì ngay từ ban đầu ông đã nói rằng tôi có quyền công dân của La Mã mà các anh định làm gì với tôi đây 그래서 때로는 우리가 이게 상황이 전도하는데 안 좋아지는 경우도 있거든요. Cũng có những trường hợp là khi chúng ta thấy hoàn cảnh nó có vẻ như không tốt cho việc 그리고 truyền giảng 손해가 되는 경우도 분명히 있을 거예요. Và kiểu gì cũng có cái hoàn cảnh là khiến cho chúng ta như là bị thiệt 오해가 생길 수도 있고. Cũng có thể có hiểu lầm 근데 그것도 우리가 각오할 필요가 있습니다. Nhưng mà những cái đó là cái mà chúng ta cũng cần phải có cái sự quyết tâm trước 자, 오늘 식사가 그 주문으로 하니까 조금만 더 할게요. Vì ngày hôm nay thì chúng ta là đặt đồ ăn thôi nên là thầy giảng thêm một chút nữa 네, 그리고 Và một điều nữa 그 복음이 필요해야 복음을 받을 수가 있습니다. Người ta phải thấy tính cần thiết của tin lành thì mới nhận 어떤 사람은 복음을 여러 번 들었는데 또 까먹는 사람 있어요. Có người nghe tin lành nhiều lần rồi nhưng mà vẫn lại quên 그 왜 그럴까? Tại vì sao lại vậy 저도 참 그 이해가 안 되는데 Thầy cũng không hiểu điều đấy 아마 필요한 게 아니라서 그럴 수 있어요. Nhưng mà cũng có thể là người đó thấy điều đấy không cần thiết nên mới như vậy 여기 그 교회당 비밀번호는 비밀번호 있잖아요. 교회당 들어올 때 비밀번호 있잖아요. 그거 다 기억하시죠? Như anh chị em của chúng ta khi mà đi vào trong nhà hội thánh thì mình đều nhớ cái mật khẩu cửa nhà đúng không ạ? 네. 그러니까 필요하니까 기억하는 거야. 내 들어가야 Vì 되니까. cần nên mình mới nhớ tại vì mình cần phải đi vào 근데 교회 안 오는 사람은요. Có những người không đến hội thánh 그거 더 이상 필요가 없어요. thì người ta không cần nhớ 아마 잊어버렸을 걸. Nên chắc là kiểu gì cũng quên rồi 네 자리밖에 안 되는 그 아주 단순한 번호지만 Mặc dù nó chỉ là 4 con số rất đơn giản 필요 없으면 Nhưng nếu không cần 기억할 이유가 없어요. 몸이 기억을 안 해요. thì không có lý do để ghi nhớ và cơ thể của mình sẽ không ghi nhớ 복음도 마찬가지인 것 같아요. Tin lành cũng vậy 왜 기억을 못 할까? Tại vì sao lại không nhớ 너무 간단하고 Nó rất là đơn giản thôi 어려운 게 아니잖아요. 어려운 게 Nó 아니잖아요. không phải là cái khó đúng không 그걸 기억 못 하는 이유는 Lý do mà không nhớ được 필요가 없기 때문에 그래요. Đó là vì người đó thấy nó không cần
필요한 것은 반드시 기억합니다. 우리가. Đối với những cái cần thiết thì mình nhất Ý. định sẽ ghi nhớ à. 뇌는요. 필요한 것만 기억해요. Não bộ của chúng ta sẽ ghi nhớ những cái cần thiết thôi à. 물론 이제 그렇지 않은 기억들도 있지만은 보통 이 기억이라는 거는 필요한 것을 기억하게 돼 있어요. Nhưng mà đương nhiên là cũng có trường hợp là nó ghi nhớ những cái không cần thiết. Nhưng mà nói chung đại đa số thì não bộ chúng ta sẽ 그러니까 ghi 이 nhớ những 복음 điều 전할 때요 cần thiết 우리가 à. 이 복음이 필요하게 만들어줘야 돼요. Bởi vậy nên khi truyền giao tin lành chúng ta phải cho người đó thấy được tính cần thiết của tin lành à. 그냥 이 복음만 얘기해 주는 거는 안 돼요. 그렇게 Chúng ta chỉ nói mỗi tin lành không thì không được à. 준비를 해야 됩니다. Phải chuẩn bị cho người đó. 하나님 살아계신 것도 분명히 알아야 Mình phải 되고요. cho người đó biết rõ về sự tồn tại của Đức Chúa Trời à. 또 죄에 대한 것도 분명히 알려줘야 돼요. Mình phải cho người đó biết rõ về tội lỗi à. 일단 하나님 살아계신 것을 아는 것이 가장 중요합니다. Điều đầu tiên quan trọng nhất là phải biết rõ về sự tồn tại của Đức Chúa Trời à. 그게 믿어져야 돼요. Mình phải tin là Đức Chúa Trời thực sự tồn 그래야 tại trước đã. 복음이 Rồi sau đó 정말 필요한 것이 됩니다. người đấy mới thấy được rằng là tin lành là cái thực sự cần thiết đối với mình à. 아시겠죠? Mọi người biết chưa? 제가 그 영상 하나만 보여드리고 마칠게요. Thầy sẽ cho mọi người xem một video và kết thúc à. 예, 호주에 한 사람이 구원을 받고 Ở bên Úc có một người đã nhận được sự cứu rỗi à. 40년 동안 전도를 했습니다. Và đã truyền giảng trong suốt 40 năm à. 이 사람이 세 마디를 가지고 세 문장을 가지고 전도를 Người 했는데 này đã mang theo 3 câu để đi truyền giảng à. 세 문장을 통해서 전도를 했는데 Người này đã truyền giảng thông qua 3 câu à. 40년 동안 전도했어요. Người này đã truyền giảng trong suốt 40 năm à. 근데 열매가 없는 거예요. Nhưng lại không có trái à. 그래서 너무 실망스러웠는데 Và người này đã rất là thất vọng à. 놀라운 일이 Nhưng 벌어졌습니다. đã có một chuyện kinh ngạc xảy ra. 전 세계에서 Ở trên toàn thế giới à. 예수님을 믿는 사람들이 나오는데 Có những người tin vào Đức Chúa Giêsu à. Xuất hiện à. 그때 호주에서 이 사람을 통해서 그 전도받은 그런 사람들이 생겼던 거예요. 전 세계적으로. Tức là lúc đấy là trên toàn thế giới có những người đã nhận được sự cứu rỗi là từ cái việc mà người ở Úc này truyền 그래서 giảng. 한 목사님이 그 사람들을 이 호주에서 이 사람 통해서 전도받은 사람들 조사해 보니까 13만 명이 넘는 거예요. Và khi mà một mục sư điều tra thì số người mà được người này truyền giảng và nhận được sự cứu rỗi là 130.000 người à. 한번 들어보시죠. Chúng ta cùng nghe. 잠깐. 왜 이러지? A number of years ago, in a Baptist church in Crystal Palace in southern London, the Sunday morning service was closing and a stranger stood up at the back, raised his hand, he said, "Excuse me, Pastor,
Can I share a little testimony? The pastor looked at his watch. He said, "You've got 3 minutes." And this man proceeded. Now, this London preacher flew back to the UK and was speaking at the Keswick Convention in the Lake District. And he threw in these 3 testimonies. At the close of his teaching session, 4 elderly pastors came up and said, "We got saved between 25 and 35 years ago, respectively, through that little man on George Street giving us a tract and asking us that question." He then flew the following week to a similar Keswick Convention in the Caribbean, to missionaries. And he shared the testimonies. At the close of his teaching session, 3 missionaries came up and said, "We got saved between 15 and 25 years ago, respectively, through that little man's testimony and asking us that same question on George Street in Sydney." Coming back to London, he stopped outside Atlanta, Georgia, to speak at a Naval Chaplains Convention. 6 months later, flew to do a convention for 5,000 Indian missionaries in a remote corner of northeastern India. And at the end, the Indian missionary in charge, a humble little man, took him home to his humble little home for a simple meal. And he said, "How did you, as a Hindu, come to Christ?" He said, "One bout of diplomatic service took me to Sydney. And I was doing some last-minute shopping laden with parcels of toys and clothing for my children, walking down George Street. And this courteous little white-haired man stepped down in front of me, offered me a pamphlet, and said, 'Excuse me, sir, are you saved? If you die tonight, are you going to heaven?'" "I do. His name is Mr. Genord, but I don't think he does it anymore. He's too frail and elderly." Margarita did a little count. That's 146,100 people. That simple little nobody except a little group of Baptists in southern Sydney knew about Mr. Genord. But I'll tell you, his name was famous in heaven. 전도하다가 실망할 일이 많은데요. Trong khi truyền giảng thì có nhiều việc khiến cho chúng ta thất vọng ạ. 실망하지 말고 Nhưng mà chúng ta đừng thất vọng ạ. 전도하시면 됩니다. Chúng ta cứ tiếp tục truyền giảng là được ạ. 갈라디아서에 Ở trong sách Galatia, 피곤하지 아니하면 때가 이름에 거둔다 그랬죠? có nói rằng chớ nản lòng, khi đến mùa thì sẽ gặt, đúng không ạ? 우리가 끝까지 하면은 Nếu như chúng ta làm đến cùng ạ, 반드시 결실을 맺는 날이 올 thì 겁니다. nhất định sẽ đến ngày kết trái ạ. 같이 Chúng ta 기도하겠습니다. cùng cầu nguyện ạ. 살아계시며 역사하시는 아버지 하나님 너무나 Chúng 감사드립니다. con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đứng hàng sống và làm việc. 저희에게 귀한
복음 전파의 사명을 주시고 Chúa ban cho chúng con sứ mạng truyền giao 또 tin lành. 이런 기회를 주셔서 너무나 Ban cho 감사드립니다. chúng con cơ hội. 부족한 저희들 준비할 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ cho chúng con những người thiếu sót có cơ hội để truyền giảng. 성령의 능력을 더해 주셔서 우리 교회를 통해서 날마다 복음이 전해질 수 있도록 인도해 Và 주시옵소서. xin Chúa dẫn dắt và sự giúp đỡ bằng quyền năng của Thánh Linh để cho chúng con có thể truyền giao về tin lành của Chúa thông qua hội thánh mỗi ngày. 내일부터 진행되는 사무엘 학교에도 함께 해 주셔서 Vậy xin Chúa ngài cũng ở cùng trong trường học Samuel bắt đầu từ ngày mai. 또 전도자로 준비되는 귀한 시간들이 될 수 있도록 도와주시기 Xin 원합니다. Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thời gian quý báu để chuẩn bị với tư cách là một người truyền giảng. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ.